Diệp gia ở Giang Bắc. Hắn chính là Diệp Ngạo Thiên, gia chủ của Diệp gia, kẻ gây ra thảm án Diệp Môn 832 ở Giang Bắc 20 năm trước. Cả Diệp gia đều đã mất mạng hết rồi. Vậy mà hắn vẫn còn sống sao? Đúng vậy. Tục ngữ có câu, người tốt đoản mạnh, tai họa lưu ngàn năm. Lão súc sinh này, ông ta chính là tai họa lớn nhất. Ông ta sao có thể mất mạng một cách hồ đồ được chứ? Cũng may là trời có mắt, đã để bổn tiểu thư tìm thấy ông cách đây không lâu. Nếu không, các vị gia chủ ở đây làm sao có được diễm phúc, chiêm ngưỡng phong thái của người đứng đầu Diệp gia chứ? Năm đó Diệp gia tuy chỉ là thế gia hạng 2 ở Giang Bắc, nhưng danh tiếng của Diệp Ngạo Thiên trong mắt 4 người chúng ta ở Giang Nam thấm dần qua tai và qua mắt, có thể nói là vang danh khắp tứ Giang đấy. Vang danh khắp tứ Giang. Ông ta cũng xứng sao? Ông ta chỉ là một lão súc sinh mặt người dạ thú. Diệp Lăng Xương, đồ súc sinh vong ân bội nghĩa nhà cô sẽ không được mất mạng tử tế đâu. Lão già kia sắp mất mạng đến nơi rồi mà còn dám làm càn trước mặt chị dâu tôi sao? Ông có tin tôi lấy mạng ông ngay lập tức không? Tiểu Hưng, cha nuôi, hôm nay tôi gọi ông đến là để ông đến chứng kiến cho chúng tôi con gái bảo bối của ông rạng rỡ đến mức nào. Ông đừng có làm tôi mất mặt đấy. Súc sinh. Diệp Ngạo Thiên ta đã uổng công coi cô như con ruột, dốc lòng nuôi dưỡng cô 10 năm. Không ngờ tuổi cô còn nhỏ, lòng dạ lại độc ác đến thế. Cô lợi dụng đại thọ 80 tuổi của cha tôi, hạ độc Diệp gia của tôi, dẫn người lấy mạng cha mẹ tôi, tàn sát cả nhà tôi. Tôi hận không thể ăn thịt cô, nghiền nát cô, biến xác cô thành vạn mảnh. Cha nuôi, mấy ngày không gặp, khả năng đổi trắng thay đen quả nhiên là tăng lên không ít. Nếu ông coi tôi như con ruột thì sao lại sinh ra tên súc sinh Diệp Thần kia, đoạt đi tất cả những gì vốn dĩ thuộc về tôi. Hóa ra cô vì chuyện này mà tàn sát cả nhà tôi. Lòng dạ cô thật độc ác. Tôi độc ác. Ông trọng nam khinh nữ, đối xử với tôi như tiện tì. Ông nói tôi độc ác. Vợ ơi, vợ của tôi. Xin lỗi cha nuôi, con gái lỡ tay trượt một chút. Đồ súc sinh nhà cô sẽ không được mất mạng tử tế. Tôi không được mất mạng tử tế. Vậy thì ông cứ bất kính với bậc trưởng bối đi. Năm đó tôi chỉ là một cô bé 10 tuổi. Chuyện ông hết lần này đến lần khác muốn làm nhục tôi. Chẳng lẽ ông quên rồi sao? Cô bớt ở đây nói càn đi. Từ lúc nào? Mẹ. Sao? Lão súc sinh, ông nói xem, tôi nói đúng hay là không đúng đây? Cha, Diệp Lăng Xương, ông nội cô là người đối xử với cô tốt nhất, có gì cũng nghĩ đến cô. Nếu cô còn chút lương tri thì cô hãy... Cha. Đồ súc sinh nhà ông, trọng nam khinh nữ, làm nhục con gái nuôi, lấy mạng cha, lấy mạng vợ, mất hết nhân tính. Ông nói đi, tôi nói đúng hay không đúng? Đừng, tôi nói. Cô nói đều đúng. Diệp Ngạo Thiên ta chính là một súc sinh làm đủ mọi điều ác. Coi như đồ súc sinh nhà ông còn có chút tự biết mình. Nhưng mà ông bây giờ mới thừa nhận. Đã muộn rồi. Đồ súc sinh, bọn họ đã mất mạng mấy chục năm rồi, vậy mà cô vẫn không buông tha cho họ. Tôi chính là muốn khiến cả Diệp gia các người nghiền xương thành tro. Tôi muốn khiến bọn họ ở âm tào địa phủ cũng không được yên ổn. Đồ súc sinh nhà cô, tôi liều mạng với cô. Cha ơi, mẹ ơi. Vợ của tôi, xin lỗi em. Lão già kia
Sắp mất mạng đến nơi rồi, còn dám mắng chị dâu tôi. Ông có tin hôm nay? Xin lỗi, lão tử sẽ lấy mạng ông không? Nào. Lão súc sinh, cho ông dám ức hiếp chị dâu của tôi. Lão súc sinh. Này, lão súc sinh, nếu ông đã hiếu thuận như vậy, vậy thì ông hãy xuống dưới đó bầu bạn với họ đi. Diệp gia Diệp Thần đến để tặng chuông. Ngụy Hưng, chị dâu, cứu tôi. Đây chính là tang hồn chung. Tương truyền, tang hồn chung vang lên 3 tiếng. Tiếng thứ nhất, gân cốt đứt lìa. Tiếng thứ hai, máu thịt rơi rụng. Tiếng thứ ba, hồn phi phách tán. Không ai sống sót. Hắn, rốt cuộc hắn là ai? Lại có thể mời đến tang hồn chung trong truyền thuyết. Anh là ai? Diệp gia Diệp Thần. Anh là Diệp Thần. Phải, chị gái tốt của tôi, Thần Nhi. Thần Nhi, con là Thần Nhi của ta. Cha ơi! Cha, là ta đây. Chính là cha đây. Cha, người còn sống sao? Cha còn sống. Là kẻ vô ơn điên cuồng này đã đánh người thành ra như thế này sao? Không phải, Thần Nhi, là người khác làm. Con đi đi, đừng bận tâm đến cha. Muốn đi sao? Quả thực là chuyện hoang đường. Cô yên tâm, không lấy mạng cô, tôi sẽ không đi. Lấy mạng tôi sao? Chỉ dựa vào con chó mất nhà như anh cũng dám ăn nói ngông cuồng, không biết sợ. Lăng Xương, câm miệng. Danh húy của bản tiểu thư cũng là thứ lão súc sinh như ông có thể gọi sao? Diệp tiểu thư, cầu xin cô tha cho Thần Nhi một mạng đi. Chuyện trước kia cứ để một mình tôi gánh chịu. Chuyện giữa chúng ta trước kia, Thần Nhi hoàn toàn không biết gì cả. Cầu xin cô, hãy tha cho nó một mạng đi. Cầu xin người khác là cầu xin như thế này sao? Quỳ xuống cho tôi quỳ. Cha, người đang làm gì vậy? Người đàn bà độc ác này không xứng đáng để người quỳ xuống. Chúng ta đều quỳ, cầu xin chị gái của con đi, Thần Nhi. Cha, chính người đã nói với con, thà rằng để máu đổ 3 thước đất, chứ không để thương hồn đọa phàm trần. Khí phách sắt đá năm xưa của người đã đi đâu rồi? Khí phách sắt đá gì đó cũng không thể đổi được mạng sống của con ta. Con trai, mau quỳ xuống đi. Cha, là Thần Nhi bất hiếu. Quả nhiên là người càng già càng nặng tình cảm. Nếu chuyện này xảy ra vào năm đó, lão súc sinh Diệp Ngạo Thiên này chắc chắn sẽ lấy mạng anh trước. Sau đó hắn sẽ quyên sinh, tuyệt đối sẽ không cúi đầu. Hôm nay có thể thấy được cảnh này, thật sự là một bất ngờ lớn. Diệp Lăng Xương, tôi tuyệt đối sẽ khiến cô sống không bằng mất mạng. Thần Nhi, con không nghe thấy lời cha nói sao? Con muốn gia đình chúng ta tuyệt hậu sao? Thần Nhi, cha, người yên tâm, Thần Nhi bây giờ đã khác xưa rồi. Chỉ dựa vào con kiến hôi này như cô ta, con trở tay là có thể diệt. Cái gì? Quả thực là trò cười. Nếu như Diệp gia các người vẫn là Diệp gia của ngày xưa, tôi tin rằng cậu nói ra câu nói như hôm nay, e rằng không ai ở đây dám nói nửa lời phản đối. Nhưng bây giờ, cậu chẳng qua chỉ là một con chó mất nhà đáng thương mà thôi. Cậu còn có gan ở đây nói năng hoanh hoang. Rốt cuộc là ai đã cho cậu dũng khí đó? Ông chuẩn bị cùng Diệp Lăng Xương đứng chung một phe để đối phó với tôi sao? Không sợ nói cho cậu biết đúng thì sao hả? Hơn nữa, lấy mạng một con chó mất nhà như cậu, còn cần đến đại tiểu thư Diệp gia ra tay sao? Chỉ cần Triệu gia tôi là đủ rồi. Rất tốt, hôm nay Triệu gia các người nhất định phải diệt vong.
nhắc nhở các người một câu. Hôm nay, bất kỳ kẻ nào câu kết với Diệp Lăng Xương đều là tử tội chu di cửu tộc. Khẩu khí thật lớn. Chỉ là một con chó mất nhà hèn mọn cũng dám đối địch với thiên hạ. Hôm nay, tiền mộ tôi đặt lời ở đây. Nếu tôi không phế 2 cánh tay của cậu, tiền gia tôi từ nay sẽ biến mất khỏi Giang Đông. Hạt châu nhỏ bé cũng dám tranh sáng với trăng rằm sao? Thứ không biết sợ. Quả thực là quá ngông cuồng. Diệp tiểu thư, xin cho phép tôi phế 2 chân của hắn. Được. Diệp tiểu thư, xin cho phép tôi lấy 2 con mắt của hắn ra, rồi dẫm như dẫm bóng. Tốt. Lấy mạng hắn đi. Lấy mạng hắn, đem cho chó ăn. Lấy mạng hắn đi, đem cho chó ăn. Nếu chư vị đều không biết sợ như vậy, vậy tôi sẽ khiến bầu trời Giang Đông thay đổi một chút. Thần Nhi, con. Cha. Cha. Diệp tiểu thư, các vị gia chủ, các vị là đại nhân, xin hãy rộng lượng, tha cho thứ hỗn xược này. Nó vẫn còn là một đứa trẻ. Diệp Ngạo Thiên ta xin quỳ xuống cầu xin mọi người. Cha. Thần Nhi. Cha. Người có tin Thần Nhi không? Tất cả bọn họ cộng lại, đối với con trai của người mà nói, chỉ là một lũ hề nhảy nhót. Người nghĩ con trai người là một tên ngốc sao? Người nghĩ con trai người sẽ chịu mất mạng vô ích sao? Thần Nhi, con nói là thật sao? Tang hồn chung nặng bao nhiêu? Chẳng lẽ người không rõ sao? Con có thể mang tang hồn chung đến, chẳng lẽ còn chưa đủ để chứng minh thực lực của con sao? Tốt. Khốn kiếp. Đều là do 2 tên xúc sinh các người, khiến tôi quên mất Tiểu Hưng vẫn còn ở bên trong. Lát nữa tôi sẽ xử lý các người sau. Người đâu? Mau kéo cái tang hồn chung này ra ngoài vứt đi. Vâng, tiểu thư. Không biết tự lượng sức mình. Đồ phế vật. Tất cả đều là một lũ phế vật. Diệp Thần, mau vứt ngay cái tang hồn chung này đi cho tôi. Tôi có thể giữ lại cho 2 người cái xác nguyên vẹn. Được thôi. Mẹ. Mẹ ông nội. Những thứ này đều do đồ tiện nhân nhà cô làm ra sao? Đồ xúc sinh. Anh còn dám nói nhảm nữa, tôi sẽ khiến anh giống như bọn chúng, tan xương nát thịt, hồn phi phách tán. Tốt. Rất tốt. Bà nội. Mẹ. Hơn trăm vong linh tổ tiên của Diệp gia ta, linh hồn các vị trên trời, hãy xem Thần Nhi báo thù rửa hận như thế nào. Cô muốn tôi thả hắn ra đúng không? Anh dám dùng việc gõ tang hồn chung để uy hiếp tôi. Chỉ dựa vào đồ xúc sinh nhà anh vẫn chưa đủ tư cách đâu. Vậy thì tôi sẽ cho cái thứ vong ân bội nghĩa như cô xem tôi có đủ tư cách hay không. Tiếng chuông thứ nhất gần cốt gãy lìa. Chuyên lấy mạng loạn nghịch nữ vong ân bội nghĩa như cô, anh thật sự có thể gõ vang tang hồn chung? Chị dâu cứu tôi không muốn mất mạng. Tiểu Hưng, Diệp Thần, chỉ cần anh dừng tay ngay bây giờ, Diệp Lăng Xương tôi đảm bảo sẽ giữ lại cho 2 người cái xác nguyên vẹn. Hơn nữa, toàn bộ Diệp gia của anh sẽ được chôn cất long trọng, mãi mãi hưởng hương hỏa. Xem ra cô vẫn chưa nhận rõ hiện thực nhỉ. Tiếng chuông thứ 2, máu thịt rơi rụng. Chuyên lấy mạng kẻ có lòng dạ rắn rết như cô. Diệp Thần, anh chán sống hả? Cô đang uy hiếp tôi sao? Cái đồ chó mất nhà cậu đang làm càn cái gì vậy hả? Đừng tưởng rằng mình có chút bản lĩnh là có thể làm càn trước mặt Diệp đại tiểu thư. Tôi nói cho cậu biết, Diệp tiểu thư chính là vị hôn thê của chiến thần của Nam Cảnh, Ngụy Vô Đạo. Hơn nữa, Ngụy Hưng thiếu gia lại là em trai được chiến thần đại nhân yêu thương nhất. Hôm nay nếu cậu dám lấy mạng cậu ấy, không cần chiến thần đại nhân ra tay,
Các gia tộc chúng tôi cũng có thể lập tức nghiền nát cậu. Triệu gia chủ nói rất đúng. Đừng tưởng rằng đồ chó mất nhà cậu có chút thực lực là có thể coi thường người khác. Đúng vậy, tôi nói cho cậu biết, trên đời này quyền thế mới là vương đạo. Chút thực lực còn con của cậu trước mặt Diệp tiểu thư và chúng tôi đây chẳng qua chỉ là gà đất chó xanh, không chịu nổi một đòn, hiểu chưa? Chị thấy sao, chị gái? Tôi thấy sao hả? Tôi thấy anh chẳng qua chỉ là một con kiến hôi mà thôi. Nhưng con kiến hôi anh đây cũng coi như có chút bản lĩnh. Thật sự đã uy hiếp được tôi rồi. Nói đi, anh muốn gì? Tôi đều có thể thỏa mãn anh. Nhưng mạng sống của hai cha con các người chỉ có thể sống sót một người. Đe dọa tôi. Cô tự đánh giá bản thân quá cao rồi đấy. Cái gọi là quyền thế của cô trong mắt tôi chẳng qua cũng chỉ là hạt bụi mà thôi. 3 tiếng chuông vang lên. Diệp Thần, nếu anh dám ra tay, tôi nhất định sẽ khiến hai cha con các người thiên đao vạn quả, tan xương nát thịt. Người đâu, mau cản hắn lại cho tôi. Hồn phách rơi rụng. Chuyên lấy mạng kẻ táng tận lương tâm như cô. Tiểu Hưng, đây là máu của Ngụy thiếu gia. Tiêu rồi, cậu ấy lại bị hắn đánh mất mạng rồi. Tai họa rồi, quả thực là đại họa ngập trời. Đứa em trai ruột duy nhất của Ngụy Chiến Thần vậy mà lại bị tên tiểu tử nhà cậu hại mất mạng. Tiêu rồi, Giang Đông chúng ta sau này sẽ không bao giờ có ngày yên ổn nữa rồi. Anh còn nghĩ đến cả Giang Đông này cái gì nữa? Tên khốn kiếp này dám ngay trước mặt nhiều người chúng ta lấy mạng Ngụy Hưng thiếu gia. Nếu chúng ta không bắt giữ hai cha con thối tha này để giao nộp cho Ngụy Chiến Thần thì chúng ta cũng phải chôn theo Ngụy thiếu gia mất thôi. Đúng vậy, phải bắt thằng nhóc này chôn theo, phải bắt thằng nhóc này chôn theo. Thật là to gan. To gan. Hắc Hùng. Hắc Hùng, thuộc hạ của Ngụy Vô Đạo. Cái gì? Đây là thuộc hạ của Ngụy Chiến Thần. Hắc Hùng chiến tướng, một trong 8 đại hãn tướng. Đúng vậy, Hắc Hùng chiến tướng tuy là người cuối cùng trong 8 đại chiến tướng, nhưng thực lực của hắn cũng là thần cản, lấy mạng thân. Phật cản, lấy mạng Phật đấy. Anh xem, tôi đã nói rồi mà. Ngụy Chiến Thần đối với Diệp tiểu thư quả nhiên là vô cùng ưu ái. Ngay cả 8 đại chiến tướng cũng sắp xếp một người ở lại bên cạnh cô ấy. Diệp Thần, kẻ thất bại như cậu đã thấy chưa? Có Hắc Hùng chiến tướng ở đây, ngày cậu mất mạng đã đến rồi. Hắc Hùng bái kiến tiểu thư. Lấy mạng hắn cho tôi. Thuộc hạ tuân lệnh. Thần nhi, công phu của người này rất lợi hại. Năm đó chính là hắn đã bắt được cha và phế bỏ võ công của cha. Con tuyệt đối đừng dây dưa với hắn. Tìm được cơ hội thì mau chạy đi, đừng lo cho cha. Cha, con trai biết chừng mực. Nếu không phải năm đó cha tôi bị trọng thương, thực lực không còn được 3 phần so với thời kỳ đỉnh cao, dựa vào đồ phế vật như anh cũng xứng làm tổn thương một sợi lông tơ của cha tôi sao? Sao anh lại lợi hại đến vậy? Hắc Hùng chiến tướng cứ thế mà mất mạng rồi sao? Trời ơi, cái này, Diệp Thần, con cháu mất nhà này, rốt cuộc bây giờ có thực lực đến mức nào vậy? Lại có thể chỉ bằng 2 ngón tay đánh bại Hắc Hùng chiến tướng của Ngụy Chiến Thần. Thần nhi, thực lực của con, cha. Lát nữa thần nhi sẽ kể chi tiết với người. Chúng ta báo thù trước đã. Đúng, báo thù cho cả Diệp gia chúng ta. Lấy mạng hết tất cả bọn chúng cho ta. Diệp Lăng Xương, cô chỉ có chút thực lực này thôi sao? Thật khiến tôi quá thất vọng rồi. Phế vật, một lũ phế vật. Người đâu, đem xác của lũ phế vật này kéo xuống cho chó ăn. Diệp Lăng Xương, tiếng gầm gừ vô dụng của kẻ bất tài là vô ích. Tôi cho cô một cơ hội để giữ lại xác nguyên vẹn. Bây giờ tự phế đi 2 chân, rồi mang cho cốt của mẹ, ông nội, bà nội tôi. Diệp Thần, anh thật sự nghĩ rằng mình có chút võ lực là có thể làm càn ở đây sao? Võ lực chưa bao giờ là vốn liếng của kẻ mạnh. Kẻ mạnh chân chính là người nắm giữ quyền thế thiên hạ. Chân đạp thế ngũ nhạc. Ý của cô là
Quyền thế của cô chính là thực lực của cô sao? Đúng rồi, lời Diệp tiểu thư nói không hề sai chút nào. Tôi nói cho cậu biết, ở Giang Đông này, tứ đại gia tộc chúng tôi chính là bầu trời của quyền thế. Còn Diệp tiểu thư chính là người nắm giữ bầu trời này, bầu trời của quyền thế. Đúng vậy, tứ đại gia tộc chúng tôi chính là bầu trời của Giang Đông, người nắm giữ bầu trời. Diệp Thần, cậu đang nghi ngờ thực lực của tứ đại gia tộc chúng tôi sao? Tôi nghi ngờ thực lực của các người. Các người có đủ tư cách không? Các người không phải muốn so quyền thế với tôi sao? Được thôi, vậy thì tôi sẽ cho các người thấy thế nào mới là quyền thế ngập trời chân chính. Hồng Anh, tôi cho cô 3 phút. Tôi muốn tứ đại gia tộc ở Giang Đông vĩnh viễn biến mất khỏi bản đồ. Ngoài ra, chuẩn bị thêm vài cái hộp đựng cho cốt cho tôi. Tôi muốn an táng cho người thân của tôi. Tôi đã nghe thấy gì vậy? Hắn lại dám nói khiến tứ đại gia tộc ở Giang Đông chúng ta sẽ biến mất trong vòng 3 phút. Thật là một trò hề lớn nhất thiên hạ. Diệp Thần, anh còn không biết thời thế bằng cha anh. Gây chuyện đến mức này lại còn ở đây giả vờ giả vịt, tự rước lấy nhục. Diệp tiểu thư, tôi nghĩ không cần phải phí lời với loại phế vật này nữa đâu. Cô hãy ban hành Giang Đông tất sát lệnh ngay bây giờ đi. Xin Diệp tiểu thư ban hành Giang Đông tất sát lệnh. Chó nhà có tăng, anh thấy chưa? Đây mới gọi là quyền thế. Các gia chủ Giang Đông nghe lệnh. Chúng tôi xin nghe lệnh. Kể từ hôm nay, tập hợp tất cả sức mạnh của Giang Đông, vây bắt 2 cha con hắn. Nhớ kỹ, vây mà không lấy mạng, săn mà không diệt. Tôi muốn 2 cha con hắn ở khắp Giang Thành giống như chuột chạy qua đường, bị mọi người hô hào đánh đập. Sống không được, mất không xong. Dùng điều này để an ủi linh hồn Tiểu Hưng trên trời. Kính cẩn tuân theo lệnh của Diệp tiểu thư. Sống không được, mất không xong. Sắp mất mạng đến nơi rồi, vậy mà còn ở đây ban bố lệnh truy sát vô nghĩa. Tôi thực sự không biết ai đã cho cô dũng khí đó. Nghe đi, đây gọi là kẻ vô tri không sợ hãi. Cậu biết không, một khi Giang Đông tất sát lệnh này được ban ra, dù cậu có bản lĩnh thông thiên cũng không thoát khỏi sự truy sát của cả thành phố này, trừ khi cậu biến toàn bộ Giang Đông này thành một tòa tử thanh. Đáng tiếc thay, cậu căn bản không có cái. Chư vị, chúng ta hãy nghe xem Triệu gia chủ đang nghe điện thoại gì. Diệp Thần, cậu nghĩ cuộc điện thoại vừa rồi của cậu thật sự có thể khiến tứ đại gia tộc chúng tôi? Điện thoại của bà cũng reo rồi. Xem ra cũng khá nhanh đấy. Alo. Nhìn cái gì mà nhìn? Nghe điện thoại của ông đi. Nghe thì nghe, lão tử sợ cậu chắc. Alo. Tôi đã nói rồi, không có việc gì đừng gọi điện cho tôi. Nói đi, chuyện gì? Nhà chúng ta phá sản rồi. Không. Cậu nói cái gì? Đồ khốn nạn, cậu nói cái gì? Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Cậu đi điều tra rõ ràng rồi hãy nói. Đồ phế vật, tất cả đều là một lũ phế vật. Tứ đại gia chủ, các người. Diệp tiểu thư, Triệu gia chúng tôi xong đời rồi. Diệp tiểu thư, xin hãy cứu tiền gia chúng tôi. Diệp tiểu thư ơi, Lý gia chúng tôi cũng bị diệt rồi. Xin cô hãy cứu Lý gia chúng tôi. Diệp tiểu thư, cầu xin Diệp tiểu thư cứu Tôn gia đi. Đây chính là cái gọi là quyền thế của cô. Trong mắt tôi, nó chẳng là gì cả. Tôi đã nói rồi, lật tay là có thể diệt. Diệp Thần, tôi thừa nhận anh có chút thực lực, nhưng chút thực lực này của anh đối với Diệp Lăng Xương tôi mà nói còn xa mới đủ. Vị hôn phu của tôi chính là chiến thần của Nam Cảnh, Ngụy Vô Đạo. Bất kể hắn là ai, chỉ cần ở trước mặt vị hôn phu của tôi đều chỉ có một kết cục, đó chính là đầu thai. Nói rất đúng. Cậu cho dù có thể tiêu diệt được Triệu gia tôi trong chốc lát thì có thể làm được gì chứ? Vị hôn phu của Diệp tiểu thư là chiến thần của Nam Cảnh. Hôm nay cậu gặp đại họa rồi. Tôi nói cho cậu biết, cậu đã diệt tứ đại gia tộc chúng tôi. Cậu còn lấy mạng em trai ruột của ngài ấy. Tôi nói cho cậu biết,
Chiến thần đại nhân của Nam Cảnh nhất định sẽ khiến cậu mất mạng, không có chỗ chôn. Hóa ra các người chán sống. Vậy tôi sẽ thành toàn cho các người. Không, cơ hội đã cho các người rồi. Nếu các người tự mình muốn mất mạng, vậy thì không thể trách tôi được. Chuyện này, Diệp thần, anh thực sự không sợ mất mạng sao? Hai vị gia chủ, vì Diệp tiểu thư vẫn xem tôi như trẻ con. Vậy tiếp theo, xin mời hai vị hợp tác một chút, giúp Diệp tiểu thư tỉnh táo lại. Xem các người có thể chạy đi đâu. Mạng mà đại nhân muốn lấy, không ai có thể thoát được. Đại nhân, Diệp Lăng Xương, nếu anh dám lấy mạng tôi, hai cha con các người sẽ không còn bất kỳ cơ hội sống sót nào nữa. Nhìn cô sợ hãi kìa, điều này không giống khí thế của Diệp Lăng Xương cô chút nào. Yên tâm đi, ban đầu tôi định lấy mạng cô ngay lập tức, nhưng nhìn thấy cảnh tượng hôm nay, nếu cứ thế lấy mạng cô thì quá dễ dàng cho cô rồi. Tôi cho cô 3 ngày đi tìm tất cả những thế lực và chỗ dựa mà cô có thể tìm được để đối phó với tôi. Tôi muốn cô trong hy vọng cảm nhận được sự tuyệt vọng. Đương nhiên, đây cũng là một cơ hội của cô, bởi vì cơ hội chỉ có một lần. Cha, chúng ta về nhà thôi. 3 ngày sau, dẫn theo người của cô đến Nam Lăng Viên ở Giang Bắc. Tôi sẽ dùng máu tươi và đầu lâu của các người để tế vong hồn Diệp gia tôi và khắc lên bia mộ của họ. Diệp thần, Diệp Ngạo Thiên, 3 ngày sau, hai cha con các người nhất định phải bỏ mạng dưới tay tôi. Bỏ mạng. Diệp lão, cha. Đại nhân, Diệp lão bị làm sao vậy? Thân thể của cha, vết thương cũ chưa lành, lại thêm vết thương mới, cơ thể đã sớm không chịu nổi gánh nặng. Hơn nữa, sự bi thương và phẫn nộ hôm nay dồn nén khiến tất cả vết thương đều bộc phát. Tôi phải lập tức đưa cha tôi đến bệnh viện. Hồng Anh, cô lập tức dẫn người đến Nam Lăng Viên ở Giang Bắc, xây mộ đúc bia cho Diệp gia tôi. Tôi muốn 3 ngày sau dùng máu của Diệp Lăng Xương tế vong hồn Diệp gia tôi. Viên Diệp gia. Tên xúc sinh Diệp thần kia đúng là khoản đầu tư lớn. Đám người Diệp gia kia cũng muốn xây mộ và lập bia sao? San bằng hết cho tôi. Báo cáo, đại nhân, không ổn rồi. Diệp Lăng Xương dẫn người đến sát hại. Bọn họ muốn san bằng cổng lầu và cổng chào của nghĩa trang. Cái gì? Diệp Lăng Xương, cô đây là chán sống sao? Chỉ là một kẻ tay sai cũng dám làm càn trước mặt tôi. Nếu biết điều thì tự phế kinh mạch, tự phế võ công, quỳ xuống trước mặt bản tiểu thư. Nếu không, tôi sẽ khiến các người sống không bằng mất mạng. Chỉ dựa vào cô, không xứng. Cô đúng là một con chó hung dữ. Lão thất, có mặt. Lão đại, dạy dỗ cô ta cách làm một con chó ngoan ngoãn.
Gan lớn thật, lại dám ngay trước mặt bản chiến thần lấy mạng ái tướng của tôi. Được, lão tứ, lão ngũ, lão lục. Vâng, đại nhân. Cùng nhau xông lên, bắt lấy kẻ tay sai này. Hèn hạ, câm miệng cho lão tử. Làm kẻ tay sai phải có sự giác ngộ của một kẻ tay sai. Kiếp sau ngàn vạn lần đừng đi theo nhầm chủ nhân, cắn loạn xạ khắp nơi. Một lũ kiến hôi cũng dám tranh ánh sáng với vầng trăng sáng của tôi sao? Dẫn cô ta đi. Lát nữa tôi sẽ lấy mạng cô ta ngay trước mặt chủ nhân của cô ta. Tôi thật sự muốn xem cảnh tượng chủ nhân của cô ta bất lực gào thét thú vị đến mức nào. Những người khác toàn bộ đều lấy mạng. Mộ tổ tiên của Diệp gia. Người đâu? San bằng cái mộ này cho tôi. Đập nát bia mộ cho tôi. Đám người Diệp gia chỉ xứng phơi thây nơi hoang dã. Đừng. Dừng lại, mau dừng lại. Đám súc sinh các người. Đợi đến khi thần hoàng đại nhân đến, từng người các người đều không được mất mạng tử tế. Cô vừa nói thần hoàng đại nhân. Ai là thần hoàng đại nhân? Đương nhiên là đương triều. Diệp thần hoàng, người dưới một người, trên vạn người. Ý của cô là tên súc sinh Diệp thần kia là thần hoàng đương triều sao? Muốn dọa bản tiểu thư cũng không tìm được lý do nào tốt hơn sao? Ra tay, phá hủy quan tài cho tôi. Dừng tay. Mau dừng tay. Gan của các người cũng to thật đấy. Đại nhân, đại nhân, cuối cùng ngài cũng đến rồi. Đại nhân thuộc hạ vô năng, đã để cho bọn họ san bằng Lăng Viên Diệp gia, đào bới mồ mả, làm phiền sự yên tĩnh của người nhà ngài. Diệp Lăng Xương, đồ tiện nhân điên cuồng mất hết nhân tính nhà cô. Cả đời này cô đừng hòng mất mạng. Tôi muốn cả đời cô phải sống trong sự dày vò vô tận. Sống không được, mất không xong. Chỉ dựa vào anh, con chó nhà có tang này sao? Vẫn chưa đủ tư cách đâu. Vậy thì tôi sẽ cho cô thấy tôi có đủ tư cách hay không. Chỉ là một con chó nhà có tang còn con cũng dám xem thường sự tồn tại của bản chiến thần sao? Thật không biết ai đã cho anh dũng khí lớn đến vậy. Chỉ là một chiến thần của Nam Cảnh cũng dám đối đầu với tôi. Lại là ai cho anh dũng khí? Bản chiến thần đã trải qua hàng trăm trận chiến, chưa từng có ai dám làm càn trước mặt tôi. Anh là người đầu tiên. Nhưng mà bản chiến thần sẽ cho anh một cơ hội. Tự phế võ công, tự phế kinh mạch, dâng ra đồ long thương của anh. Tôi sẽ cân nhắc giữ lại cho anh cái xác nguyên vẹn. Không ngờ cái thứ làm tay sai cho kẻ ác như anh còn biết đến đồ long thương. Vậy anh có biết đồ long thương là binh khí của ai không? Tôi không cần biết, bởi vì chủ nhân của đồ long thương sẽ là tôi. Ngụy Vô Đạo này, Ngụy Vô Đạo, anh sắp mất mạng đến nơi rồi còn dám làm càn. Cây đồ long thương đó chính là binh khí của thần hoàng đại nhân, mà người đang đứng trước mặt anh chính là chí tôn thần hoàng đương triều. Còn không mau quỳ xuống trước thần hoàng đại nhân lấy mạng sống tạ tội. Hỗn xược, chí tôn thần hoàng là nhân vật cỡ nào? Đồ tiện nhân nhà cô lại dám tùy tiện mạo phạm. Đúng là không biết sợ. Kẻ không biết sợ là cô. Vốn dĩ bản hoàng muốn dùng sức mạnh của chính mình để báo thù riêng cho Diệp gia tôi, nhưng không ngờ đồ tiện nhân không biết điều này lại tự mình cuốn vào. Đã như vậy, vậy tôi sẽ nói rõ luôn. Diệp thần ta chính là thần hoàng đương nhiệm. Ngụy Vô Đạo, còn không mau quỳ xuống chịu tội. Diệp thần, đầu anh bị lừa đá rồi hả? Chí tôn thần hoàng trông như thế nào? Anh Vô Đạo lại không biết sao? Anh dám giả mạo chí tôn thần hoàng trước mặt anh ấy.
Nói không sai chút nào. Anh cũng không chịu tè một bãi, mà soi xem bản thân mình là cái thể thống gì, mạo danh chí tôn thần hoàng. Anh xứng sao? Chiến thần đại nhân, thằng nhóc này chắc sợ vỡ mật rồi nhỉ? Dám mạo danh thần hoàng đại nhân? Đúng vậy, đại nhân. Nói nhảm gì với tên phế vật này nữa? Phế luôn tứ chi của hắn, bắt luôn người cha của hắn. Không chỉ có thể báo thù cho Ngụy thiếu gia, mà còn có thể ép chúng khai ra tung tích của Đồ Long Thương. Vô Đạo, hai vị chiến tướng nói không sai. Trước hết phế tên xúc sinh này rồi bắt lại, sau đó đưa lão xúc sinh Diệp Ngạo Thiên kia đến đây. Đến lúc đó chúng ta sẽ ngay trước mặt tên xúc sinh này giày vò lão xúc sinh kia. Tôi không tin hắn sẽ không giao ra Đồ Long Thương. Đồ độc phụ nhà cô phá hủy Lăng Viên Diệp gia tôi vẫn chưa đủ sao? Cô lại còn dám nảy sinh ý nghĩ độc ác như vậy, thật đáng bị thiên đao vạn quả. Đồ xúc sinh, anh đang tức giận vì xấu hổ đấy hả? Vậy đợi đến khi tôi giày vò lão xúc sinh Diệp Ngạo Thiên kia, anh sẽ có biểu cảm như thế nào đây? Tôi thật sự rất mong chờ đấy. Diệp Lăng Xương, cô chán sống. Đồ không biết sợ, bắt lấy hắn cho tôi. Sao có thể như vậy được? Sức mạnh liên thủ của 5 vị chiến tướng đủ sức sánh ngang với tông sư hàng đầu. Hắn làm sao có thể dễ dàng lấy mạng 3 vị chiến tướng như vậy? Đồ không biết sợ. Anh làm sao có thể có được thực lực đáng sợ như vậy? Anh không xứng được biết. Anh xem đây là cái gì? Súng phóng khóa mục tiêu bọc thép. Không ngờ đấy, đồ xúc sinh nhà anh. Anh vẫn có chút tinh mắt đấy. Chiến lược của anh kinh khủng thì đã sao chứ? Lão tử tùy tiện ra tay là có thể khiến anh mất mạng, không có chỗ chôn. Vô tri. Sắp mất mạng đến nơi rồi mà còn giả vờ giả vịt ở đó. Nộp mạng cho tôi. Làm sao anh có thể đỡ được cả đạn pháo? Ngụy Vô Đạo, nộp mạng đi. Anh không thể lấy mạng tôi. Tôi là chiến thần của Nam Cảnh đấy. Chiến thần của Nam Cảnh. Anh cũng xứng sao? Còn dám chạy? Diệp Thần, bản chiến thần có quân công trong người. Cho dù thần hoàng đại nhân đích thân đến, bản chiến thần cũng không thể bị làm nhục như thế. Mang quân công trên người, đây là thứ anh dựa vào để làm càn sao? Anh dám đánh tôi? Tôi đánh anh vì anh ở vị trí cao mà không làm việc chính đáng. Tôi đánh anh vì anh nắm quyền lực mà làm điều sai trái. Hôm nay tôi sẽ dùng cái mạng của anh để an ủi linh hồn của toàn bộ Diệp gia tôi trên trời. Đừng mà. Đừng. Diệp Thần, đừng. Không ngờ người đàn bà độc ác, lòng dạ rắn rết như cô, trong lòng vẫn còn người quan tâm. Nếu tôi lấy mạng hắn, cô có phải sẽ rất đau khổ không? Dừng tay. Diệp Thần, nếu anh dám lấy mạng Vô Đạo, cả đời này anh đừng hòng biết được kẻ đã tàn sát Diệp gia các người năm đó rốt cuộc là ai. Cô có ý gì? Ý gì? Anh sẽ không thực sự ngu ngốc đến mức nghĩ rằng 20 năm trước chỉ dựa vào một đứa trẻ mười mấy tuổi có thể tiêu diệt toàn bộ Diệp gia các người chứ? Tôi chẳng qua chỉ là ngòi nổ cho cuộc thảm sát này mà thôi. Kẻ thực sự tiêu diệt Diệp gia anh là người khác. Rốt cuộc là ai? Ai? Bọn họ là những người mà cả đời này anh cũng không thể chọc vào được. Tôi khuyên anh, nếu biết điều thì mau thả Vô Đạo ra. Tôi còn có thể tha mạng cho hai cha con các người. Từ nay về sau, chúng ta nước sông không phạm nước giếng. Bằng không, cùng lắm thì chiến đấu đến mất mạng, không ai được sống sót. Cô đang đe dọa tôi sao?
Nói hay không nói? Diệp Thần, anh thực sự muốn mất mạng sao? Vậy tôi xem là miệng cô cứng hay là mạng của tên xúc sinh này cứng hơn. Đồ tiện nhân nhà cô, còn không mau nói đi. Cô muốn bản chiến thần này bị dẫm mất mạng sao? Tôi nói kẻ đã tàn sát toàn bộ Diệp gia các người năm đó là tổng đốc của Tứ Giang và tứ đại tông sư của Tứ Giang. Năm đó tôi cũng chỉ nói cho bọn họ biết tin tức về việc Diệp gia có đồ long thương và ở trong rượu của Diệp gia hạ thuốc mê. Những chuyện khác đều là do bọn họ làm. Cô đang đe dọa tôi. Thảm án của Diệp gia năm đó cũng là do mấy lão già đó làm. Tổng đốc của Tứ Giang là người mở rộng bờ cõi, nắm trong tay toàn quyền. Tứ đại tông sư không chỉ có thực lực mạnh mẽ, mà phía sau còn có Ngũ Đại Sơn Môn làm chỗ dựa. Nếu anh dám động vào tôi, cả đại hạ này sẽ khiến anh mất mạng không có chỗ chôn. Lần này tôi không phải do anh đâu. Tổng đốc của Tứ Giang và tứ đại tông sư liên thủ. Ở Tứ Giang này, bọn họ chính là trời. Cho dù là quan nhất phẩm đương triều đến, cũng phải hành sự cẩn thận. Cho dù thực lực anh không tồi, trước mặt bọn họ cũng chỉ là con kiến lớn hơn một chút mà thôi. Cô đang ra điều kiện với tôi sao? Tôi không phải đang ra điều kiện với anh, mà là cho anh một cơ hội sống sót. Nếu bây giờ anh thả chúng tôi ra, chúng tôi coi như ân oán xóa bỏ. Bằng không, tôi sẽ gọi tất cả bọn họ đến. Cùng lắm thì chúng ta đồng quy vu tận. Đồng quy vu tận. Cô cũng xứng sao? Đừng nói là tổng đốc của Tứ Giang và tứ đại tông sư, cho dù là quốc chủ đích thân đến, cũng không giữ được mạng của hai người. Không, khẩu khí thật lớn. Ở Tứ Giang này, chưa từng có ai dám khinh thường tổng đốc đại nhân và tứ đại tông sư chúng tôi đến mức này. Tổng đốc đại nhân, tứ đại tông sư, các vị sao lại đến đây? Diệp Lăng Xương, đây là thái độ cô nên dùng để nói chuyện với bản tổng đốc sao? Diệp Lăng Xương bái kiến tổng đốc đại nhân, bái kiến tứ đại tông sư. Không dám. Tôi nào dám nhận lễ của phu nhân chiến thần chứ? Tổng đốc đại nhân, tôi tạ ơn tổng đốc. Tứ đại tông sư, các vị mau lấy mạng tên xúc sinh này, cứu mạng bản chiến thần một lần đi. Ngụy chiến thần, bây giờ mới nhớ đến chúng tôi sao? Trước đây cậu làm gì rồi? Tôi cái gì mà tôi? Khi chỉ mình hưởng, sao không nhớ đến chúng tôi? Hôm nay bị người khác dẫm dưới chân rồi, mới nhớ đến chúng tôi sao? Đồ vô liêm sỉ. Thôi được rồi, bớt nói vài câu đi. Dù sao hắn cũng là chiến thần của Nam Cảnh. Nếu mất mạng trong địa phận Tứ Giang của chúng ta, tất cả chúng ta đều không thoát khỏi liên can đâu. Cậu chính là tàn dư còn sót lại của Diệp gia. Đúng là anh tài xuất thân từ Hàn Môn, có thể ép Ngụy chiến thần của chúng tôi đến bước đường cùng như thế này. Lợi hại, thật sự lợi hại. Nhưng cậu nghĩ chỉ với chút năng lực này, cậu đã vô địch thiên hạ rồi sao? Đến đây là tự tìm đường đầu thai. Tổng đốc của Tứ Giang chính là Tạ Mỗ, tứ đại tông sư. Tiểu tử kia, chúng tôi ở đây, còn không mau quỳ xuống nộp mạng. Rất tốt. Tôi vốn dĩ đang nghĩ sau khi lấy mạng Ngụy Vô Đạo và Diệp Lăng Xương sẽ đi tìm các người, không ngờ tất cả đều đã có mặt đông đủ. Như vậy cũng tốt, khỏi phải để tôi chạy thêm một chuyến. Hôm nay tôi sẽ dùng mạng của đám người các người để tế linh hồn của vong hồn Diệp gia tôi ở trên trời. Hóa ra tên xúc sinh cậu đã biết, người diệt cả Diệp gia cậu năm đó chính là chúng tôi. Đã biết rồi, cậu còn dám ăn nói hoanh hoang trước mặt chúng tôi. Năm đó để tên xúc sinh cậu chạy thoát, thật sự là một mối lo trong lòng chúng tôi. Ông trời rủ lòng thương, lại đưa cậu trở về rồi. Lần này lão phu xem cậu sống sót bằng cách nào. Đồ xúc sinh, tôi cho cậu 3 điều kiện. Thứ nhất, thả Ngụy Vô Đạo. Thứ hai, giao ra đồ long thương của Diệp gia. Thứ ba, quỳ xuống cầu xin tha thứ, quy phục xưng thần. Nhớ kỹ, 3 điều này là phải chọn tất cả. Chỉ là một tổng đốc của Tứ Giang còn con, cũng dám làm càn trước mặt bản hoàng. Quyền uy của ông to quá nhỉ. Bản hoàng cũng cho ông 3 con đường. 1. Nộp mạng. 2. Nộp mạng. 3. Vẫn là nộp mạng. Diệp Thần, anh ở trước mặt tổng đốc của Tứ Giang và tứ đại tông sư,
Còn dám cản rỡ? Anh thật sự nghĩ mình là chí tôn thần hoàng sao? Mau thả Vô Đạo ra, nhận tội chịu phạt. Thả hắn ra. Được thôi, vậy tôi sẽ thả hắn. Dừng tay. Ông đang uy hiếp tôi sao? Vô Đạo. Tổng đốc đại nhân, mau lấy mạng tên xúc sinh này đi. Báo thù cho Vô Đạo đi, tổng đốc đại nhân. Đồ xúc sinh, năm đó ông bà nội của cậu, cha mẹ cậu đều bỏ mạng dưới chân tôi. Bất lực rên rỉ, cầu xin tha thứ trước mặt tôi. Bây giờ cậu lại dám trước mặt tôi chém lấy mạng Ngụy Chiến Thần. Cậu thật to gan. Hóa ra là ông. Hôm nay tôi sẽ lấy ra rút gân ông, dùng máu tươi của ông để viết lên bia mộ cho cả Diệp gia tôi, an ủi linh hồn họ trên trời cao. Đồ Long. Đồ Long Thương là Đồ Long Thương. Đứng đầu vạn binh, chí tôn Đồ Long. Hiệu lệnh thiên hạ, không ai dám không tuân theo. Chỉ riêng khí thế kinh khủng của cây Đồ Long Thương này thì không khó để nhận ra truyền thuyết này không hề hư ảo chút nào. Đồ xúc sinh, còn không mau chóng dâng Đồ Long Thương lên. Có thể cho cậu mất mạng một cách thoải mái, bằng không tôi sẽ khiến cậu sống không bằng mất mạng. Muốn Đồ Long Thương sao? Cho bà. Không ổn, tên này đã đạt đến cảnh giới đại tông sư. Tốt lắm. Chỉ trong vòng 20 năm ngắn ngủi có thể khiến một con chó nhà có tang chưa dứt mùi sữa trưởng thành đến mức này. Đồ Long Thương quả nhiên danh bất hư truyền. Tổng đốc đại nhân, 3 vị tông sư, các người còn ngây ra đó làm gì? Mau lấy mạng tên xúc sinh này đi, phanh thây hắn ra trăm mảnh. Tuyệt đối đừng cho hắn bất kỳ cơ hội thở dốc nào. Diệp Lăng Xương, đừng vội. Tôi lập tức sẽ lấy mạng mấy lão già này, sau đó sẽ đặc biệt chăm sóc đồ độc phụ như cô. Đồ khốn nạn, đến nước này rồi còn dám ngụy biện. Mau nộp mạng đi, thà để máu nhuộm 3 thước đất, chứ không để thương hồn rơi xuống phàm trần. Linh hồn Diệp gia trên trời cao, hãy lắng nghe thiên mục, nghe tiếng long ngâm. Xông lên, lên. Sao có thể? Tổng đốc đại nhân và 3 vị đại tông sư liên thủ cũng không thể địch lại một đòn. Thực lực của cậu không phải là đại tông sư, đó là chuyện của 8 năm trước rồi. Không thể nào, 8 năm trước cậu chẳng qua chỉ là một đứa trẻ 10 mấy tuổi, sao có thể là đại tông sư được? Chắc chắn là Đồ Long Thương mới khiến cậu có được thực lực kinh khủng như vậy. Chỉ dựa vào một tên xúc sinh như cậu cũng xứng đáng là tông sư sao? Cũng xứng đáng nghi ngờ thực lực của tôi sao? Hoảng sợ rồi hả? Em trai, tôi sai rồi, tôi thật sự biết mình sai rồi. Cầu xin em đừng lấy mạng tôi. Đây là thái độ cầu xin tha thứ của cô sao? Quỳ xuống cho tôi. Được, tôi quỳ. Em trai, em biết mà, năm đó đều là mấy lão xúc sinh đó. Bọn họ thèm muốn Đồ Long Thương của Diệp gia chúng ta, nên mới tàn sát cả Diệp gia chúng ta. Tôi cũng bị uy hiếp và ép buộc mà. Uy hiếp? Nếu không phải cô nói cho bọn họ biết Đồ Long Thương ở Diệp gia chúng tôi, chỉ dựa vào đám phế vật đó cũng xứng biết tung tích của Đồ Long Thương sao? Nếu không phải cô bỏ thuốc trong tiệc thọ của ông nội, chỉ dựa vào mấy con kiến hôi còn con cũng xứng diệt Diệp gia chúng tôi sao? 20 năm đã trôi qua, cô lại còn muốn đem cho cốt của mẹ và mọi người ra trăm bề sỉ nhục, lại còn đào mộ, phá hủy lăng viên Diệp gia của tôi. Cầu xin tha thứ, cô cũng xứng sao? Hồng Anh có mặt, đem tiện nhân độc ác này trói lại cùng với đám phế vật kia cho tôi. Đợi mộ mới đắp xong, bia mới dựng lên, tôi muốn dùng máu tươi của bọn chúng để khắc lên bia mộ của toàn bộ Diệp gia tôi. Đại nhân, tôi cầu xin ngài tha cho tôi, hãy để lại cho tôi một con đường sống. Câm miệng, cẩn thận tôi lấy lưỡi cô đấy. Tôi đây được hoàng quyền che chở, cậu dám lấy mạng tôi sao? Cả đại hạ này sẽ không có chỗ cho cậu dung thân đâu. Diệp Thần, tứ đại tông sư bọn tôi là trưởng lão của tứ đại tông môn đại hạ, tốt nhất là thả tất cả chúng tôi ra, bằng không lão phu sẽ khiến cậu tan xương nát thịt. Tứ đại tông môn
Trong mắt tôi, bọn chúng vẫn chỉ là lũ kiến hôi mà thôi. Nếu bọn chúng không biết điều, tôi không ngại tiến bọn chúng chôn cùng với các người. Tốt lắm tiểu tử, cậu tự mình tìm đường đầu thai, vậy đừng trách chúng tôi. Một mũi tên xuyên mây, ngàn quân vạn mã đến tương kiến. Không hay rồi, đây là phương thức cầu cứu cấp cao nhất của tứ đại tông môn. Lệnh này vừa phát ra có thể điều động tông chủ xuất sơn. Không biết bên Thần Nhi bây giờ thế nào rồi? Còn nhớ tôi không? Bá phụ tốt của tôi. Vương Duẫn của Vương gia ở Thượng Kinh. Thật là khó cho Ngạo Thiên đại thiếu gia rồi. Vẫn còn nhớ đến nô tài này. Cậu là con trai của Vương Thiên Long, Vương Khải phải không? Bá phụ tốt của cháu. Ngài vẫn còn nhớ cháu sao? Để cảm ơn ngài đã nhớ đến cháu. Hay là đi cùng cháu một chuyến nhé. Cậu đó, cậu giống hệt cha cậu, miệng cười lòng dao. Muốn lấy mạng thì lấy đi, cần gì phải nói nhiều lời vô ích như vậy. Lấy mạng thì chắc chắn phải lấy rồi, nhưng không phải bây giờ. Duẫn lão có mặt, dẫn đi. Đi thôi. Cậu nô tài, buông tôi ra. Vương Duẫn, đồ khốn kiếp nhà ông không được mất mạng tử tế. Ông nghĩ ông vẫn là ông của năm đó sao? Lão bá phụ, lớn tuổi như vậy rồi mà vẫn hung dữ thế. Ông nội, bà nội, mẹ cùng tất cả tập nhân của Diệp gia. Bây giờ cháu trai bất hiếu Diệp Thần sẽ dùng máu tươi của kẻ thù để rửa sạch bia mộ cho mọi người, khắc bia văn, an ủi linh hồn của mọi người trên trời. Tội nhân Tạ Bảo Khánh, nộp mạng đi. Cậu không thể lấy mạng tôi là tổng đốc của Tứ Giang. Diệp Thần, tha cho tôi một mạng. Tội nhân, đến lượt bà, tôi cầu xin cậu. Diệp Thần, tông chủ của tứ đại tông môn chúng tôi chắc chắn đang trên đường tới đây. Bây giờ dừng tay vẫn còn kịp. Nếu cậu lấy mạng chúng tôi, cậu sẽ không còn đường lui nữa. Đúng vậy, Diệp Thần, tha cho chúng tôi, rồi giao ra đồ long thương. Chúng tôi nhất định sẽ cầu xin tứ đại tông chủ tha cho cậu một mạng. Tôi nói lại cho các người nghe một lần nữa, đừng nói tứ đại tông sư đã đến. Cho dù quốc chủ đích thân tới cũng không cứu được các người. Nộp mạng đi. Diệp Thần, tha cho tôi. Tôi chỉ là một con chó, cậu muốn tôi làm gì tôi sẽ làm cái đó. Phải, chỉ cần cậu tha cho tôi. Cậu bảo tôi cắn ai, tôi sẽ cắn người đó. Các người lại dám vũ nhục chó. Con riêng, chờ sốt ruột rồi sao? Phản đồ Vương gia đúng không? Chó mất nhà, Diệp gia sao? Bản tiểu thư đã sát hại nhiều người của Diệp gia như vậy, có bọn họ bầu bạn với tôi ở trên trời. Đời này của bản tiểu thư cũng đáng giá rồi. Trên trời, cô cũng xứng sao? Loại tiện nhân như cô chỉ xứng xuống địa ngục. Đại nhân, xảy ra chuyện lớn rồi. Cha của ngài, Diệp lão, đã bị người ta bắt đi rồi. Ai làm? Thuộc hạ cũng không biết. Thuộc hạ phát hiện Diệp lão đã không còn ở đó. Những người bảo vệ ngài ấy đều đã bị xử lý hết. Các người làm ăn kiểu gì vậy? Thuộc hạ vô năng, xin đại nhân trách phạt. Diệp Thần, anh thấy chưa? Trời cũng muốn diệt hai cha con các người. Anh đấu với tôi, anh đấu với tứ đại tông sư, anh vẫn thắng. Nhưng trời muốn diệt anh. Tôi xem anh lấy gì để đấu với trời. Nếu trời dám khi dễ tôi sẽ diệt cái trời này. Quả không hổ là chó của Vương gia tôi. Đúng là cảnh hoành tráng, dám đấu với trời. Cũng không tệ. Các người là ai? Đến lăng viên Diệp gia của tôi làm gì? Tên tiểu tử này đến giờ vẫn chưa biết thân phận của tôi. Bản thiếu gia sẽ rũ lòng thương mà nói cho anh biết. Diệp gia các người từng là chi nhánh của Vương gia, một trong tam đại gia tộc ở Thượng Kinh. Vương gia ở Thượng Kinh
Nhưng không hiểu sao, cha anh lại trở thành truyền nhân của Đồ Long Thương. Ông nội tôi bảo cha anh dâng Đồ Long Thương cho cha tôi. Nhưng cha anh dù mất mạng cũng không chịu, còn dám chống đối ông nội tôi. Sau đó các người tức giận vì xấu hổ đã ra tay với cha tôi, đúng không? Đúng rồi. Vẫn phải là anh, thông minh đấy. Chẳng qua là uy lực của Đồ Long Thương quá mạnh, khiến cha anh, cái lão xúc sinh đó xông ra mở đường máu, trốn đến Giang Bắc, sống ẩn danh. Chuyện hả hê lòng người là đến cả trời xanh cũng không thể dung thứ kẻ phản bội của chi mạch nhà anh. Anh có biết không, cô con gái nuôi đó của cha anh đã đổ sát cả nhà các người. Có kinh ngạc không? Có bất ngờ không? Theo lời anh nói, nếu không phải năm đó chi mạch các người thấy bảo vật mà nảy lòng tham, mất hết nhân tính, thì Diệp gia tôi đã không phải lưu lạc khắp nơi, càng sẽ không có họa diệt môn sau này. Em trai tốt của tôi, anh đang ảo tưởng đấy hả? Cha tôi có thể để mắt đến Đồ Long Thương của nhà anh là phúc phần mà các người tu luyện được từ 8 đời, còn dám không biết điều. Có một câu nói là gì nhỉ? Tự gây nghiệp, không đáng thương. Bây giờ anh đã tự biết bản thân mình là kẻ phản nghịch của Vương gia rồi. Gặp Vương thiếu chúng tôi, còn không mau quỳ xuống dâng Đồ Long Thương. Có lẽ thiếu gia nhà tôi nhất thời vui vẻ, sẽ giữ lại cho anh cái xác nguyên vẹn. Bằng không, sẽ khiến anh mất mạng không có đất chôn thân. Quỳ xuống đi. Hỗn xược, anh là thá gì? Cũng xứng để đại nhân phải quỳ xuống trước anh sao? Xin lỗi, ở đây còn có một đại mỹ nhân. Xin lỗi, vừa rồi tôi hơi thất thố. Vậy tôi sẽ giới thiệu bản thân cho cô biết. Cha tôi là gia chủ đương nhiệm của Vương gia ở Thượng Kinh, còn tôi là gia chủ kế nhiệm. Tôi biết cô đang rất vội, nhưng cô đừng vội. Đợi tôi xử lý xong kẻ phản nghịch của Vương gia này, tôi vẫn còn chút sức lực để tìm cô làm vài chuyện yêu thích. Anh chán sống hả? Xinh đẹp như vậy mà tính khí lại nóng nảy thế này, như vậy không được đâu, sẽ mọc nếp nhăn đôi mắt đấy. Không sao, sau này anh sẽ từ từ dạy dỗ em. Bây giờ, trước tiên hãy nói về chuyện giữa hai chúng ta. Nói ra tung tích của Đồ Long Thương, sau đó quỳ xuống tự kết liễu tạ tội. Tôi có thể xem xét đưa anh vào gia phả Vương gia. Thế nào? Điều kiện này đủ coi trọng anh rồi chứ? Nói đi thì phải nói lại, chỉ có một mình anh thôi đấy. Những kẻ phản nghịch khác không có tư cách này đâu. Gia phả Vương gia các người cũng xứng để tôi nhập vào sao? Anh nghe rõ đây, tôi họ Diệp. Diệp gia chúng tôi và Vương gia các người không có bất kỳ quan hệ nào cả, ngay cả huyết mạch của mình cũng không nhận. Phải các người đúng là đồ xúc sinh quên tổ tiên. Đã là xúc sinh rồi, vậy tôi sẽ không nói nhảm với anh nữa, kẻo lại khiến tôi trông như một tên ngốc. Bây giờ cho anh hai lựa chọn: nói ra tung tích của Đồ Long Thương, sau đó quyên sinh. Bản thiếu gia sẽ để cho anh. Vương thiếu, cái kia chính là Đồ Long Thương, nó ở ngay đó. Cái này chính là Đồ Long Thương. Đúng vậy. Không đúng, đồ tiện nhân nhà cô chắc chắn là cùng phe với hắn. Muốn lừa tôi hả? Không có cửa đâu. Vương thiếu, người năm xưa đã tàn sát cả Diệp gia chính là tôi. Tôi làm sao có thể lừa anh chứ? Cô chính là cô con gái nuôi độc ác mà Vương Ngạo Thiên nuôi đó hả? Vóc dáng không tồi, tôi thích. Kể từ hôm nay, cô đi theo tôi, bản thiếu gia sẽ dẫn cô hưởng thụ cực lạc nhân gian. Đa tạ Vương thiếu. Diệp thần, tôi khuyên anh đừng cố gắng chống đỡ nữa, mau giao Đồ Long Thương ra đây, để cho bản thân được ra đi một cách đàng hoàng. Được ra đi một cách đàng hoàng. Được thôi, Đồ Long Thương ở ngay đây, lại đây mà lấy đi. Tôi thấy anh đúng là chưa thấy quan tài chưa đổ lệ. Thái Long, Thiết Sơn, phế tên này cho tôi. Không được lấy mạng, chỉ được phế. Xong việc bản thiếu gia còn muốn chơi đùa với hắn. Vâng, thiếu gia. Vương thiếu, đừng kích động. Đồ xúc sinh này thực lực rất mạnh. Không sao, hai thủ hạ này và bản thiếu gia đều là cấp bậc đại tông sư.
Đối phó với một tên xúc sinh như hắn, đơn giản như xử lý một con kiến. Không phải đâu, Vương thiếu. Hắn vừa rồi đã lấy mạng tứ đại tông sư. Thi thể của bọn họ bây giờ vẫn còn nóng hổi đây này. Cái gì? Đây là tứ đại tông sư sao? Sao cô không nói sớm? Vừa nãy anh cũng đâu có hỏi tôi. Bây giờ muốn chạy. Muộn rồi. Vậy cô bị bệnh hả? Vậy vừa nãy cô kiêu ngạo như thế làm gì? Thằng nhóc này lợi hại như vậy, hại tôi tổn thất 2 đại tướng. Tôi không ngờ hắn vừa lấy mạng tứ đại tông sư. Anh và tứ đại tông môn chắc chắn sẽ đến tìm hắn báo thù. Đến lúc đó, dựa vào thế lực của họ là có thể áp đảo hắn. Không ngờ anh lại xông lên thẳng luôn. Tôi Thôi, tôi không nói với cô nữa. Tôi nói với cô lại khiến tôi trông như kẻ ngu ngốc. Anh Diệp Thần, anh sẽ không nghĩ rằng tôi chỉ mang theo 2 người chứ? Tiểu Triệu, món quà tôi chuẩn bị cho anh Diệp Thần. Cho hắn xem đi. Vâng, thiếu gia. Nhanh lên. Đám súc sinh các người, bắt cha tôi. Bây giờ anh quỳ xuống cho tôi. Diệp Thần, tôi xem sau này anh còn dám kiêu ngạo thế nào nữa. Quả không hổ danh là Vương thiếu, ra tay thật độc ác. Chỉ một chiêu đã diệt đi điểm yếu chí mạng của con chó mất nhà như anh. Cô còn dám cướp lời tôi, lão tử sẽ lấy mạng cô đầu tiên. Không nói lời thừa thãi nữa. Bây giờ quỳ xuống, bò qua đây, dâng ra đồ long thương. Sau đó liếm giày của lão tử cho sạch sẽ. Lão tử có thể cân nhắc cho cha anh được ra đi một cách thoải mái. Anh đã thành công chọc giận tôi. Tôi cũng cho anh 2 lựa chọn. 1. Thả cha tôi ra, tôi chỉ phế 2 tay anh và tha mạng cho anh. 2. Tôi phế tứ chỉ của anh, xông vào thượng kinh, cứu cha diệt tộc. Đại ca, đầu óc anh bị hỏng rồi hả? Anh không nhìn rõ tình hình sao? Khoan đã, Duẫn lão, ông đi đâu vậy? Làm việc đi. Thiếu gia, lão nô đây, lão nô ở đây. Đồ long thương. Đó chính là đồ long thương, thiếu gia. Tôi biết rồi, đừng nói nhảm. Mau chóng đánh thức lão già đó dậy cho tôi. Tôi muốn tên xúc sinh này quỳ xuống dâng đồ long thương. Đậu xanh, còn dám lấy mạng người của tôi, còn dám uy hiếp tôi nữa. Cho hắn mặt mũi quá rồi. Vâng, thiếu gia. Cứ giao cho lão nô. Thế nào rồi? Vương Duẫn, lão già nhà ông muốn có được đồ long thương, muốn biết tung tích con trai tôi. Ông đừng hòng. Có giỏi thì lấy mạng tôi đi, lấy mạng tôi đi. Cha. Thần Nhi, mau đi đi. Thần Nhi, đừng lo cho cha. Thần Nhi, ông cầm miệng cho tôi. Lão cẩu, tôi nhất định sẽ lấy mạng ông. Đồ xúc sinh nhà cậu, miệng lưỡi cũng cứng rắn đấy. Dâng đồ long thương cho thiếu gia nhà tôi. Quỳ xuống, lão cẩu. Nếu ông còn dám sỉ nhục cha tôi nhất định sẽ thiên đao vạn quả, toái thi vạn đoạn. Tôi thật sự chịu thua rồi. Lần đầu tiên tôi thấy người cứng đầu như vậy. Duẫn lão, có mặt. Tiếp tục đi, đừng dừng lại cho đến khi tên xúc sinh này quỳ xuống dâng đồ long thương mới thôi. Lão nô đã rõ. Cậu xuống cho tôi quỳ. Lão phu muốn xem thử là đầu gối của cậu cứng hay xương cốt của lão già này cứng hơn. Tôi cho cậu không quỳ này. Quỳ. Dừng tay. Tôi quỳ. Tôi sẽ quỳ. Đừng mà, đại nhân. Vừa nãy không phải rất cứng rắn sao? Đừng quỳ mà. Anh đứng dậy đi.
Thần Nhi, con trai, đừng quỳ. Dậy đi con trai. Nghe thấy chưa? Tên cha già kia của anh bảo anh đứng dậy đó. Anh đứng dậy đi. Đừng nói nữa. Đồ long thương là của anh rồi. Thả cha tôi ra. Đây là thái độ dâng thương của anh sao? Hai gối quỳ xuống đất, hai tay dâng lên. Nhanh lên. Anh chừng cái gì mà chừng? Chừng nữa tôi lấy mất anh bây giờ. Duẫn lão. Rõ. Dừng tay. Tôi quỳ. Tôi quỳ xuống còn chưa được sao? Con trai, hãy nhớ kỹ. Thà để máu đổ 3 thước đất, chứ không để thương hồn sa vào phàm trần. Cha đi đây. Cha ơi. Vương gia, tôi muốn diệt cửu tộc các người. Anh tuyệt đối đừng qua đây. Cha tôi là Vương Thiên Long đấy. Tôi là đại thiếu gia Vương gia đấy. Không thể đánh nữa. Nếu đánh tiếp, tên súc sinh này sẽ mất mạng. Hắn bây giờ còn chưa thể mất mạng. Thi thể của Diệp lão vẫn còn trong tay Vương gia. Lập tức triệu tập tứ cảnh chiến vương, 3000 thiết kỵ, theo tôi vào Thượng Kinh. Diệp Vương gia. Không. Hồng Anh, lập tức chuẩn bị máy bay vào Thượng Kinh. Vâng, đại nhân. Diệp thần tôi đã đến rồi. To gan. Cậu là ai? Lại dám mang theo quan tài đến đây gây rối? Diệp gia Diệp thần. Cậu chính là kẻ phản nghịch còn sót lại của Vương gia. Đúng là to gan lớn mật. Sát hại người của Vương gia, lại không tìm một nơi nào đó trốn đi như chuột, lại còn dám tự tìm đến tận cửa. Hỗn xược. Ông là cái thá gì mà dám nói lời bất kính với đại nhân chúng tôi? Hôm nay bá phụ tổ chức buổi tiệc lớn như vậy, tôi đây làm cháu trai, sao có thể không tặng một món quà được chứ? Một chiếc quan tài gỗ lim thượng hạng này. Xin mời cả nhà bá phụ lên đường về trời. Thật không ngờ, đồ xúc sinh nhà cậu còn kiêu ngạo hơn cả người cha như vậy kia của cậu. Còn tôi đâu? Cậu đã làm gì nó rồi? Ngài đừng vội, tôi sẽ cho cha con ngài đoàn tụ. Kính gửi các vị, hôm nay Diệp thần tôi đến đây chỉ vì một việc, đó là tiêu diệt Vương gia, để báo thù cho cha. Nếu không liên quan gì đến các vị đây, xin mời rời đi. Nếu dám cấu kết với Vương gia, sẽ cùng tội với Vương gia, diệt tộc. Ngông cuồng. Cậu chỉ là một con chó mất nhà nhỏ bé mà cũng dám lớn tiếng tuyên bố tiêu diệt các gia tộc hào môn ở Thượng Kinh sao? Cậu thật sự không biết sợ là gì. Các vị gia chủ đang ngồi ở đây, người có tài sản ít nhất cũng phải hơn 100 tỷ. Châu gia và Ngô gia chúng tôi đã đạt đến mức hơn 1000 tỷ. Còn Vương gia chủ lại càng đạt trên mức 1000 tỷ. Mỗi một người trong số này tùy tiện lấy ra một chút tiền là có thể đè bẹp cậu. Cậu là một con chó mất nhà mà cũng dám ăn nói ngông cuồng trước mặt chúng tôi sao? Ai đã cho cậu cái dũng khí đó? Vậy ý của ngài là các vị muốn cùng Vương gia đứng chung chiến tuyến để đối phó với tôi sao? Cùng nhau tiêu diệt một con chó mất nhà nhỏ bé như cậu. Nào cần đến các gia tộc chúng tôi liên thủ chứ. Chỉ cần một mình lão phu là đủ rồi. Đúng vậy, tiểu tử, nếu biết điều thì ngoan ngoãn giao Vương thiếu gia ra đây. Nếu không, sẽ khiến cậu mất mạng không có chỗ chôn.
Nếu đã như vậy thì đừng trách tôi tiễn các vị cùng lên đường. Cậu thật sự nghĩ rằng con trai tôi nằm trong tay cậu thì tôi không làm gì được cậu sao? Bá phụ, ngài có thể làm gì tôi đây? Đúng như lời các vị gia chủ đã nói, chúng tôi đang nắm giữ toàn bộ huyết mạch thương giới của đại hạ. Chỉ cần tùy tiện giải chút tiền là có cả đống người tranh nhau chạy đến. Việc tìm con trai tôi chỉ là vấn đề thời gian mà thôi. Nếu cậu muốn giữ được toàn thây, hãy lập tức dâng ra đồ long thương, giao con trai tôi ra. Nếu không, sẽ khiến cậu mất không yên thân. Nắm giữ toàn bộ huyết mạch thương giới của đại hạ sao? Vậy thì tôi sẽ phế huyết mạch của ngài trước. Tiểu tử, cậu nghĩ cậu là Bạch Lãm, người giàu nhất châu Á, bước ra từ đại hạ chúng tôi sao? Cậu không tự tè ra mà soi xem bản thân mình đi. Cậu xứng sao? Tuy tôi không phải là Bạch Lãm, nhưng chỉ cần tôi ra lệnh, hắn không dám nói nửa lời phản đối. Cậu có ý gì? Cậu nói là Bạch Thủ Phú phải nghe lệnh của một con chó mất nhà nhỏ bé như cậu sao? Cậu muốn chọc lão phu cười đến mất mạng để thừa kế tài sản của Ngô gia sao? Ông tính là cái thá gì? Bạch Lãm, người giàu nhất châu Á, mà cũng dám làm càn trước mặt Diệp huynh đệ của tôi. Người giàu nhất châu Á, Bạch Lãm sao? Tên húy của lão phu cũng là thứ mà loại người như ông có thể gọi sao? Ngô gia ở Thượng Kinh, Ngô Sơn Quý. Kính chào Bạch Thủ Phú. Xin kính chào Bạch Thủ Phú. Vừa rồi là ai ăn nói lỗ mãng? Bạch Thủ Phú là con chó mất nhà này ăn nói lỗ mãng. Hắn nói ngài là thuộc hạ của hắn còn nói hắn bảo ngài làm gì thì ngài phải làm nấy. Nói ai là chó mất nhà đấy? Bạch Thủ Phú, tôi nói tên phản nghịch này của Vương gia, ông đánh tôi làm gì? Mắng ai đấy? Diệp huynh đệ, lão phu không đến muộn chứ? Vừa đúng lúc. Mọi thứ chuẩn bị thế nào rồi? Huynh đệ yên tâm, mọi thứ đã chuẩn bị xong xuôi, chỉ chờ lệnh của huynh đệ thôi. Bạch Thủ Phú, ngài đây là ý gì? Hắn chẳng qua chỉ là tàn dư của Vương gia, không, con trai của tàn dư. Sao ngài lại gọi hắn là huynh đệ? Đúng vậy, Bạch Thủ Phú. Diệp thần này là con trai của Vương Ngạo Thiên, tàn dư của Vương gia chúng tôi. Sao có thể là huynh đệ của ngài được chứ? Hơn nữa, tuổi tác cũng không đúng. Tình bạn vong niên, hiểu không? Đồ ngu xuẩn, tình bạn vong niên. Cái này, Bạch Thủ Phú, xin thứ lỗi cho tại hạ nói thẳng, tên súc sinh này có đức hạnh và năng lực gì mà dám ngang hàng với ngài? Hỗn xược. Huynh đệ, lão phu thực sự không chịu nổi nữa rồi. Vậy thì bắt đầu thôi. Châu gia, Ngô gia, Vương gia, không tha một ai. Các đơn vị nghe lệnh. Trong vòng 3 phút tiêu diệt Ngô gia, Vương gia, Châu gia. Nếu vượt quá 1 giây, tất cả các người đều không cần phải sống nữa. Bạch gia chủ, ông thật sự muốn vì tên nhóc không liên quan này mà đối đầu với tam đại gia tộc chúng tôi sao? Đối đầu? Các người cũng xứng sao? Lão phu đây là tàn sát đơn phương, chứ không phải khai chiến. Hiểu chưa? Đồ ngu xuẩn. Ông Bạch Lãm, tam đại gia tộc chúng tôi là huyết mạch và thủ lĩnh của toàn bộ giới thương mại đại hạ, mà nơi này lại càng là trung tâm quyền lực của đại hạ chúng ta. Thượng Kinh, trọng thân trong triều đình, có quan hệ tốt với tam đại gia tộc không đếm xuể. Thân phận người giàu nhất châu Á của ông muốn tiêu diệt tam đại gia tộc chúng tôi, e rằng còn kém xa lắm. Vương gia chủ nói hay lắm. Vừa rồi chỉ là đùa giỡn với ông thôi. Đồ súc sinh, cậu có biết thế nào là gia tộc không? Cái gọi là gia tộc là những danh môn vọng tộc, từ xưa đến nay truyền đời nối tiếp, hưng thịnh không suy, kéo dài đến tận bây giờ. Có quyền có thế, gốc rễ sâu xa. Tên súc sinh cũng có chút kiến thức đấy. Cậu nghĩ dựa vào cậu, cộng thêm con chó kia, có thể ở dưới bầu trời đại hạ này đối đầu với tam đại gia tộc vĩnh viễn trường tồn của chúng tôi sao? Lão Ngô nói không sai. Cậu tưởng rằng cậu gọi được Bạch Lãm đến
là có thể đối đầu với tam đại gia tộc chúng tôi sao? Nể mặt hắn thì gọi hắn một tiếng Bạch Thủ Phú. Không nể mặt hắn ngay cả một cái rắm cũng không bằng. Đồ khốn kiếp. Các người cứ việc làm càn đi. 3 phút sẽ đến ngay thôi. Đến lúc đó ta muốn xem các người sẽ quỳ trước mặt huynh đệ của tôi, dập đầu cầu xin tha thứ, bảo lão phu quỳ xuống cầu xin tha thứ. Các người còn chưa đủ tư cách đó đâu. Gia chủ, có chuyện lớn rồi. Châu gia chúng ta bị diệt rồi. Cái gì? Châu gia chúng ta đứng vững ở Thượng Kinh cả trăm năm nay, thành viên gia tộc còn nhiều hơn cả hai giới quân sự và chính trị, sao có thể bị diệt vong được? Gia chủ, không ổn rồi. Ngô gia chúng ta xong đời rồi. Không thể nào. Điều này tuyệt đối không thể. Bẩm gia chủ, tất cả sản nghiệp của Vương gia chúng ta đột nhiên bị một thế lực không rõ tấn công, chỉ trong vòng 2 phút ngắn ngủi đã hoàn toàn phá sản. Vương gia tôi có tài sản hàng nghìn tỷ, lại có thể phụ đại nhân chống lưng. Cho dù là lấy tiền ra đốt, cũng phải điều động đại quân đốt suốt 3 ngày 3 đêm. Sao có thể chỉ trong vòng vài phút ngắn ngủi mà đã hoàn toàn phá sản được chứ? Thuộc hạ cũng không rõ. Đối phương đến rất hung hãn, chúng ta không có chút sức lực nào để chống trả. Cái gì? Cứ như bị một bàn tay vô hình khổng lồ đè xuống vậy. Bạch Lãm, ông có năng lực lớn đến mức này từ khi nào vậy? Ngay cả các trọng thần trong triều cũng bị ảnh hưởng sao? Chẳng lẽ các người chưa từng nghe nói thần hoàng đại nhân đã trở về triều rồi sao? Chí tôn thần hoàng đã trở về triều. Thần hoàng đại nhân trở về thì sao chứ? Chẳng lẽ ông và thần hoàng đại nhân là bạn tri kỷ sao? Chúc mừng ông. Ông nói đúng rồi. Bạch Lãm, ông đừng có ở đây giả vờ giả vịt nữa. Thần hoàng đại nhân này từ khi nhậm chức đến nay, người có thể chiêm ngưỡng phong thái của đại nhân ở toàn bộ Thượng Kinh không quá 5 người. Chỉ dựa vào ông, một tên thương nhân hèn mọn chuyên lăn lộn ở nước ngoài, ông dám nói là bạn tri kỷ của thần hoàng đại nhân sao? Thật nực cười. Rốt cuộc ông đã làm thế nào để khiến tam đại gia tộc phá sản? Ta đã không muốn biết nữa rồi. Ông dám đứng bên cạnh tên xúc sinh Diệp Thần này, hủy hoại cơ nghiệp của tôi. Kết cục của ông chỉ có một chữ thôi: tử. Bá phụ. Xem ra bá phụ vẫn chưa tuyệt vọng nhỉ. Chỉ cần lão phu còn ở đây, chẳng bao lâu nữa những sản nghiệp đã mất kia sẽ nhanh chóng quay trở lại thôi. Còn đồ xúc sinh nhà cậu, hôm nay lão phu sẽ khiến cậu sống không bằng mất mạng. Thiết giáp vậy đâu? Tham kiến gia chủ. Đồ xúc sinh. Mỗi người trong thiết giáp vệ đều có thực lực đại tông sư. Bọn họ mặc trọng giáp huyền thiết, tay cầm trọng kiếm bằng vàng. Dưới sự liên thủ, có thể lấy mạng bất kỳ cường giả võ vương nào. Ngay cả khi cậu có khả năng lấy mạng đại tông sư, thì trước mặt bọn họ cũng chỉ có thể đưa cổ nộp mạng mà thôi. Phế bỏ tứ chi của hắn cho tôi, giữ lại một hơi thở cho hắn. Ta muốn hắn sống không bằng mất mạng. Vâng, gia chủ. Chỉ là con kiến hôi bé nhỏ mà cũng dám tranh đấu với cự long sao? Thương đến. Đồ long thương là đồ long thương, quả không hổ danh là đồ long thương. Chỉ riêng uy thế của cây thương này đã khiến người ta cảm thấy lạnh lẽo trong lòng, không kìm được mà muốn quỳ xuống phụ phục rồi. Mau bắt hắn lại, đoạt lại đồ long thương của Vương gia cho tôi. Cái gì? Sao có thể như vậy? Tứ đại thiết giáp vương sao lại không phải là đối thủ của hắn? Bá phụ, mời vào quan tài nộp mạng. Đồ xúc sinh. Không thể không nói, thực lực của cậu quả thực khiến tôi rất bất ngờ. Nhưng chỉ dựa vào những thứ này mà muốn báo thù cho người cha phế vật của cậu thì còn kém xa lắm đấy. Bá phụ của cậu đây không chỉ là một thương nhân, mà còn là đại võ vương, ngạo thị quân hùng. Xử lý cậu dễ như xử lý một con kiến hôi. Thật sao? Vậy để cháu trai xem rốt cuộc bá phụ có thực lực gì. Tôi phá.
Tiểu Khải, Tiểu Khải ơi, cha không cố ý. Tiểu Khải, món quà này của cháu trai có vừa mắt ngài không? Đồ súc sinh. Cậu thật là độc ác. Tôi độc ác? Năm đó ông bức sát Diệp gia tôi, chẳng lẽ ông đã quên hết rồi sao? Cha tôi bị ông sỉ nhục đủ điều, giày vò đến mất mạng. Những chuyện vừa mới xảy ra này, chẳng lẽ ông cũng không nhớ sao? Nói về sự độc ác, tôi so với lão già khốn kiếp như ông còn kém xa lắm đấy. Hôm nay tôi tuyệt đối sẽ không lấy mạng cậu. Tôi muốn phế toàn bộ kinh mạch trên người cậu, rồi từng tấc phế đi tứ chi của cậu, khiến cậu phải chịu đựng sự dày vò suốt đời. Sống cũng không được, mất cũng không xong. Đại uy thiên long, vạn pháp tận cùng, ai là đỉnh phong? Vừa gặp Đồ Long đạo thành hư không. Vương Thiên Long, ông nên trả nợ cho cả Diệp gia tôi rồi. Nộp mạng đi. Đừng. Súc sinh, dám cản rỡ. Trời ơi, là tứ đại tông chủ của cổ võ tứ đại tông. Xem ra tứ đại tông chủ là đến để giúp đỡ tam đại gia tộc chúng ta. Tứ đại tông chủ, các vị đến thật đúng lúc. Cây đồ long thương kia, nó đang ở trong tay của tên súc sinh đó. Các người chỉ cần bắt được hắn, cây đồ long thương này sẽ là của các người. Tam đại gia tộc có tài sản hàng trăm triệu, vậy mà lại bị một con chó mất nhà diệt đến mức không có sức chống trả. Các người đúng là phế vật. Không phải là chúng tôi không làm được, mà là tên súc sinh Diệp Thần đó quá lợi hại. Hơn nữa, hắn còn có người giàu nhất châu Á, lão già Bạch Lãm đó giúp đỡ, đã hủy diệt gia nghiệp của chúng tôi. Phế vật vẫn là phế vật, lấy đâu ra nhiều lý do như vậy? Tôi câm miệng, nói nhiều lời vô ích như vậy chỉ càng chứng tỏ ông vô dụng hơn thôi. Diệp huynh đệ, cậu phải cẩn thận đấy. Cổ võ tứ đại tông này không phải là thế lực tầm thường đâu. Giáo chúng của họ đông đảo, cường giả nhiều như mây. Tuy họ không kinh doanh, nhưng ở các gia tộc hào môn trên khắp cả nước đều có bộ chúng của họ, bất kể là tài lực hay võ lực. Tứ đại tông này, tam đại gia tộc không thể nào sánh bằng đâu. Tứ đại tông sao? Nếu đã chán sống, tôi không ngại điều động quân đội hốt trọn tứ đại tông của bọn họ. Tên súc sinh, khẩu khí cậu thật lớn. Đừng tưởng cậu cầm đồ long thương, bên cạnh lại có Bạch Lãm, mà có thể chống lại tứ đại tông chủ chúng tôi. Đúng là si tâm vọng tưởng. Các người lùi lại, hãy xem tứ đại tông tôi làm sao lấy đầu tên súc sinh này để tế mộ báo thù cho tứ đại tông sư. Cái gì? Tên súc sinh này còn sát hại cả tông sư của tứ đại tông sư sao? Thật là to gan. Đồ súc sinh, cậu còn không mau giao đồ long thương ra, quỳ xuống trước mặt chúng tôi, tự phế tứ chi để tạ tội bằng mạng sống. Không, hắn không thể mất mạng. Tôi muốn hắn sống cả đời trong đau khổ, chịu đựng mọi sự dày vò, sống không bằng mất mạng. Quả nhiên tâm tính Vương gia chủ thật độc ác. Bổn tông chủ thích điều này. Đồ súc sinh, còn không mau quỳ xuống, dâng đồ long thương ra, tự phế tứ chi. Tứ đại tông chủ sao? Tôi nhắc nhở các người hai điều. Một, Vương gia có mối thù không đội trời chung với tôi. Vương gia tôi nhất định phải diệt. Kẻ nào dám cản tôi, ta nhất định sẽ lấy mạng kẻ đó. Hai, tứ đại tông sư của các người năm xưa đã diệt cả Diệp gia tôi. Ta chỉ lấy mạng bọn họ để báo thù, chứ không liên lụy đến tứ đại tông. Đây là cơ hội tôi dành cho các người. Đừng tự rước họa vào thân. Vương Thiên Long, thật không ngờ đấy. Tàn dư của vương gia các người còn ngông cuồng hơn cả vương gia chủ ông đây. Dám nói là cho chúng tôi cơ hội sao? Vương gia các người, quả nhiên đời nào cũng xuất hiện nhân tài. Kỳ tông chủ nói đùa rồi. Con chó mất nhà này làm sao xứng với người vương gia chúng tôi? Hắn chỉ là một tên súc sinh thôi. Đồ súc sinh, đừng nói lời ngông cuồng trước mặt tứ đại tông chủ chúng tôi nữa. Làm vậy sẽ khiến cậu trông thật vô tri. Tốt nhất là mau quỳ xuống dâng ra đồ long thương đi. Đừng làm trò cười cho bọn tôi nữa. Nếu các người đã chán sống, vậy thì đừng trách tôi. Đồ súc sinh nhà cậu thật sự là không biết sợ mà. Sơn môn của tứ đại tông chúng tôi rải rác khắp các danh sơn đại xuyên, giáo chúng lên đến hàng chục triệu người, hoạt động trong mọi ngành nghề. Chỉ dựa vào một kẻ cùng đường mặt lộ như cậu, dựa vào cái gì để đấu với chúng tôi? Dựa vào cái gì?
Chỉ dựa vào việc bản hoàng là chí tôn thần hoàng, dưới một người, trên vạn người, do bệ hạ đích thân phong. Cậu nói cậu là chí tôn thần hoàng? Thật đúng là chuyện nực cười nhất thiên hạ. Nếu cậu là chí tôn thần hoàng, vậy lão tử còn là quốc chủ đây này. Hỗn xược, ông dám mạo phạm quốc chủ. Kẻ hỗn xược là cậu mới đúng. Sắp mất mạng đến nơi rồi, còn dám mạo danh thần hoàng đại nhân. Thật sự là không biết tự lượng sức mình. Cậu muốn giả vờ ra vẻ, cũng không động não nghĩ ra lý do nào tốt hơn đi. Vừa nghe nói thần hoàng đại nhân hồi chiều đã muốn đến đây giương cờ lừa bịp. Đúng là đồ ngốc mà. Đồ súc sinh. Nếu cậu là thần hoàng, lão phu tôi không nói hai lời, sẽ lập tức quỳ xuống trước cậu. Cậu muốn làm gì thì làm. Nhưng cậu chỉ là một kẻ cùng đường mặt lộ, còn dám mạo danh chí tôn thần hoàng của chúng tôi, cũng không nhìn lại đức hạnh của bản thân. Cậu xứng sao? Việc gì phải nói nhảm với một tên ngốc nhiều như vậy. Chúng ta trực tiếp ra tay phế bỏ hắn đi, lấy đồ long thương, sớm về tông môn nghiên cứu mới là chuyện chính. Vũ tông chủ nói rất đúng, vậy chúng ta ra tay thôi. Đúng ý bản tông chủ. Đồ súc sinh, nộp mạng đi. Chiến vương của Đông Cảnh Xích Long, chiến vương của Tây Cảnh Trúc Long, chiến vương của Nam Cảnh Ứng Long, chiến vương của Bắc Cảnh Cửu Long. Chuyện này là sao? Bọn họ chính là những người nắm giữ tất cả binh mã của đại hạ tứ cảnh chiến vương. Sao lại đồng thời xuất hiện tại buổi đồ long yến nhỏ bé này chứ? Chẳng lẽ thần hoàng đại nhân sắp đến rồi sao? Phải biết rằng tứ cảnh chiến vương này, ngoại trừ nghe lệnh của một mình quốc chủ, chỉ nghe lệnh của thần hoàng đại nhân thôi. Tứ cảnh chiến vương đích thân đến, kẻ hèn này, cút. Công chúa điện hạ, chuyện lần này thần hoàng đại nhân về kinh, thuộc hạ đã có manh mối rồi. Nói mau, rốt cuộc anh Diệp Thần đã đi làm gì? Bẩm công chúa, vương gia thèm muốn đồ long thương của thần hoàng đại nhân, đã bức tử phụ thân của thần hoàng đại nhân. Thần hoàng đại nhân muốn tiêu diệt vương gia, hiện đang ở tại hiện trường của buổi đồ long yến do vương gia tổ chức. Hơn nữa cái gì? Nói mau. Hơn nữa, trước khi thần hoàng đại nhân về kinh, để báo thù cho việc Diệp gia bị diệt môn năm xưa, còn lấy mạng các vị tông sư của tứ đại tông sư, tứ đại tông chủ đã tề tựu, muốn lấy mạng thần hoàng đại nhân để báo thù và đoạt thương. Vương gia thật là giỏi, tứ đại tông thật là giỏi. Các người quả thực không biết sợ. Nếu anh Diệp Thần mà thiếu một sợi lông tơ, tôi sẽ khiến tất cả các người phải xuống địa ngục. Chuẩn bị xe, tôi phải lập tức đến hiện trường đồ long yến. Chúng ta đã đắc tội với tứ cảnh chiến vương sao? Không có mà. Chúng ta chưa từng giao thiệp với họ. Lấy đâu ra chuyện đắc tội? Tôi biết rồi, các người nhìn những người này xem, gặp tứ cảnh chiến vương đều sợ đến mức ngây người ra, ngay cả lễ nghi cũng quên mất. Tứ cảnh chiến vương chắc chắn sẽ trách cứ chúng ta vì đã không sắp xếp tốt buổi lễ. Thiếu tông chủ nói rất đúng. Các người còn đứng ngây ra đó làm gì? Sao không mau bái kiến 4 vị chiến vương? Bái kiến tứ cảnh chiến vương. Thuộc hạ bái kiến thần hoàng đại nhân. Tất cả đứng dậy đi. Tạ ơn đại nhân. Thần hoàng, hắn thật sự là thần hoàng sao? Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. 4 vị chiến vương, các vị có phải đã nhận nhầm người rồi không? Diệp Thần này chẳng qua chỉ là tàn dư phản nghịch của vương gia, là một con chó nhà có tang của Diệp gia ở Giang Bắc nhỏ bé, làm sao có thể là thần hoàng đại nhân được? Hỗn xược, thiếu chấn. Ông sắp mất mạng đến nơi rồi mà vẫn không biết hối cải. Chẳng lẽ ông muốn toàn bộ Thiếu Sơn Tông đều phải chôn cùng với ông sao? Tìm cơ hội thông báo cho tể phụ đại nhân, bảo ông ta mau chóng đến cứu vương gia. Thằng danh con này bây giờ là thần hoàng. Tể phụ đại nhân có thể đến không? Vì lợi ích của chính mình, ông ta nhất định sẽ đến. Được, mau đi. Đã rõ. Chư vị, bây giờ các vị còn muốn lấy mạng, cướp đồ thương của tôi sao? Thần hoàng đại nhân, tiểu nhân thật sự không biết ngài chính là thần hoàng đại nhân. Nếu tiểu nhân biết ngài chính là thần hoàng đại nhân, dù ngài có cho tiểu nhân 100 lá gan, tiểu nhân cũng không dám gây phiền phức cho ngài đâu. Đúng vậy, thần hoàng đại nhân, tất cả là do hắn, đều là do lão già Vương Thiên Long đó đã mê hoặc chúng tôi, mới khiến chúng tôi đây làm ra chuyện ngu xuẩn như vậy với ngài. Xin ngài đại nhân không chấp kẻ tiểu nhân, tha thứ cho sự vô tri mạo phạm của chúng tôi. Xin đại nhân tha thứ cho sự vô tri mạo phạm của chúng tôi. Hay cho câu vô tri mạo phạm. Đã đến lúc này rồi mà các người lại chẳng có chút ý thức hối lỗi nào. 4 người các người hợp lại chỉ bằng một câu vô tri mạo phạm nhẹ tanh này là muốn gây áp lực cho bản hoàng sao? Người đâu? Thuộc hạ có mặt. Tứ đại tông chủ mưu đồ bất chính, phạm thượng làm loạn, mưu sát bản hoàng, xử lý theo tội phản quốc,
trảm, đồng thời phong tỏa tứ đại tông, điều tra kỹ lưỡng người trong tông môn, kẻ có tội thì lấy mạng, người vô tội thì giải tán. Kể từ nay, đại hạ sẽ không còn cổ võ tứ đại tông nữa. Vâng, đại nhân. Cậu thật sự muốn diệt sạch tứ đại tông chúng tôi sao? Sao hả? Ông có ý kiến gì sao? Thần Hoàng, 4 người chúng tôi thừa nhận đã mạo phạm người, có tội, chúng tôi chấp nhận hình phạt. Nhưng người nói muốn lấy mạng chúng tôi, còn muốn diệt tứ đại tông của chúng tôi, e rằng người vẫn chưa làm được đâu. Đúng vậy, chưa nói đến tứ đại tông chúng tôi cường giả như mây. Chỉ riêng các đệ tử trải khắp đại hạ, trong mọi ngành nghề, đã lên đến hàng vạn người. Người dám động đến tứ đại tông chính là loạn quốc. Thần Hoàng, tuổi của người còn nhỏ, có một số chuyện không đơn giản như người nghĩ đâu. Các người nghĩ rằng việc diệt tứ đại tông của các người là vì các người muốn lấy mạng tôi sao? Đúng là mất mạng không hối cải. Các người dung túng bang chúng, khống chế các gia tộc ở khắp nơi, tùy tiện diệt tộc để mưu lợi bất chính. Các người nói xem, tội này có đáng lấy mạng hay không? Người vu khống. Tôi vu khống? Thiếu tông chủ, vừa rồi ông còn uy hiếp nói bản hoàng muốn loạn quốc. Lời phản nghịch đại nghịch bất đạo như vậy, ông đã quên nhanh thế sao? Tôi không cần nói nhảm với hắn nữa. Hắn không cho chúng ta đường sống, chúng ta cũng không cần giữ thể diện cho hắn. Cùng nhau ra tay lấy mạng hắn. Tiểu tử, chúng tôi đều là những cường giả chiến hoàng, vượt qua chiến vương, đỉnh cao võ đạo. Cậu lấy gì đấu với chúng tôi? Nộp mạng đi. Cố chấp không chịu tỉnh ngộ, tứ tượng sát trận, một lực phá vạn pháp. Rốt cuộc cậu có thực lực gì? Tại sao lại mạnh đến vậy? Ông nghĩ thần hoàng chỉ là tôn hiệu được bệ hạ phong cho thôi sao? Cái gì? Chẳng lẽ phía trên cảnh giới chiến hoàng còn có thần? Cảnh giới thần hoàng sao? Vô tri. Xong rồi, tứ đại tông chủ đều mất mạng rồi. Châu gia tôi hoàn toàn không còn hy vọng nữa rồi. Đại nhân, đại nhân ơi, đều là do cái lão già Vương Thiên Long đó ép chúng tôi phải đứng chung với hắn để đối phó với ngài. Xin ngài giơ cao đánh khẽ, cứ tha cho cái mạng hèn này của tôi đi. Đại nhân, còn có tôi nữa. Tôi cũng bị cái tên Vương Thiên Long khốn kiếp đó uy hiếp. Chỉ xin ngài nhìn vào việc tôi đã vì quốc gia thúc đẩy kinh tế. Ngài tha cho cái mạng hèn này của tiểu nhân đi. Xin tha cho tiểu nhân đi. Đồ không có khí phách. Lão già kia, ông đừng vội chứ. Sắp đến lượt ông rồi. Hồng Anh, dẫn hai người này xuống, xử lý theo tội danh. Vâng, đại nhân, xin tha mạng. Đại nhân tha mạng, xin tha mạng. Đại nhân tha mạng, tha mạng. Đại nhân tha mạng. Xích Long, những người khác trong vương gia thế nào rồi? Xin đại nhân yên tâm, tất cả mọi người của vương gia đã bị khống chế hoàn toàn, không một ai có thể chạy thoát. Đồ súc sinh, cậu dám động đến người nhà của tôi? Bá phụ, sao người lại vội vàng thế? Cái khí phách lúc nãy của người đâu rồi? Sự kiêu ngạo, sự bá đạo đâu rồi? Nào, để cháu trai cảm nhận lại lần nữa xem. Đồ súc sinh, nếu người của vương gia dám thiếu một sợi lông tơ, tôi sẽ khiến cậu vĩnh viễn không được mất mạng yên thân. Tiếng gầm gừ bất lực của bá phụ thật là êm tai. Tuy nhiên, cháu trai vẫn thích nghe người kêu thảm thiết trong bất lực hơn. Vì vậy, cháu trai sẽ phế tứ chi của người trước để thưởng thức một chút. Cậu không nhận ra quản gia của tôi đã không còn ở đây nữa rồi sao? Nói thật cho cậu biết, tôi đã bảo hắn đi tìm tể phụ đại nhân rồi. Tể phụ đại nhân sắp đến rồi. Đợi khi ngài ấy đến hiện trường, nếu cậu còn dám động vào tôi, cậu sẽ bỏ mạng thảm hơn nữa. Bá phụ, cháu trai nói đã đến lúc này rồi. Người lấy đâu ra sự tự tin đó vậy? Hóa ra là dựa vào tể phụ hả? Tuy nhiên, cháu trai phải khiến bá phụ thất vọng rồi. Đừng nói tể phụ đến, cho dù quốc chủ đến, ông cũng phải mất mạng, vương gia cũng phải bị diệt. Tể phụ đến. Kính chào tể phụ đại nhân. Triệu Cương tể phụ. Tể phụ đại nhân, cuối cùng ngài cũng đến rồi. Ông định đi đâu đấy? Diệp Thần, tể phụ đại nhân đang ở đây.
Sao cậu còn chưa mau thả gia chủ của Vương gia tôi ra? Ở đây đâu có phần cho con kiến hôi như ông lên tiếng. Ồn ào. Diệp Thần, cậu dám tùy tiện lấy mạng người ngay trước mặt lão phu. Trong mắt cậu rốt cuộc có coi lão phu là tề phụ hay không? Có coi Vương pháp gia gì hay không? Triệu Cương, trước khi ông chụp mũ bản hoàng, hãy điều tra rõ ngọn nguồn sự việc. Hơn nữa, bản hoàng cảnh cáo ông, ân oán giữa bản hoàng và Vương gia, tốt nhất ông đừng nhúng tay vào. Nếu không, đừng trách bản hoàng không nể mặt ông. Diệp Thần, cho dù là quốc chủ cũng phải nhường lão phu 3 phần. Cậu chỉ là một tên nhóc mới ra đời, vừa nhận được chút ân huệ của quốc chủ mà dám nói chuyện với lão phu như vậy sao? Cậu quá ngông cuồng rồi. Mau thả gia chủ của Vương gia ra, nếu không đừng trách lão phu vô tình. Bản hoàng đã nói rồi, bản hoàng muốn lấy mạng hắn thì ngay cả trời cũng không cứu được, còn ông càng không được. Hỗn xược, cậu có biết thân là trọng thần trong triều, tùy tiện tàn sát các đại gia thương nghiệp của chúng ta, cậu có biết sẽ ảnh hưởng như thế nào đến đại hạ của chúng ta không? Cậu đang phá hủy mạch sống kinh tế của chúng ta, cắt đứt gốc rễ của tôi. Cậu đáng tội gì? Tể phụ đại nhân, tội lỗi của Diệp Thần này không chỉ dừng lại ở đây. Trước khi ngài đến, hắn vừa mới tiêu diệt Châu gia và Ngô gia, hơn nữa còn lấy mạng cả tông chủ của cổ võ tứ đại tông, còn ra lệnh đối với tứ đại tông phải nhổ cỏ tận gốc, diệt tông chu tộc. Cái gì? Hay cho cậu. Diệp Thần, cậu dám lén lút sau lưng quốc chủ, gây ra tội nghiệp tày trời như vậy, thật không đáng sống. Cẩm y vệ đâu? Triệu tể phụ, ông dám tự ý điều động Cẩm y vệ của quốc chủ, chẳng lẽ ông muốn tạo phản? Xích Long, cậu phải nhìn rõ hiện thực, rốt cuộc là ai đang tạo phản, đừng tự rước họa vào thân. Đương nhiên, cậu cũng có thể đi theo Diệp Thần, tên phản tặc này. Nếu là như vậy, bản tề phụ sẽ lấy danh nghĩa phản loạn xử tử các người ngay tại chỗ. Ông, Triệu Cương, ông thực sự muốn nhúng tay vào vũng nước đục này sao? Diệp Thần, cậu lạm dụng chức quyền, trù sát tam đại gia tộc của đại hạ, gây rối huyết mạch kinh tế, đó là tội thứ nhất. Cậu lạm sát vô tội, lấy mạng cổ võ tứ đại tông chủ của đại hạ, hủy hoại căn cơ quân võ, đó là tội thứ hai. Cậu khát máu tàn bạo, lại dám hạ lệnh thảm sát bang chúng của tứ đại tông môn chúng tôi, có ý đồ gây ra một cuộc bạo động ở đại hạ, đó là tội thứ ba. Ba đại tội này, tội nào cũng đáng tru diệt. Cậu còn lời gì để nói nữa không? Triệu tể phụ, hóa ra ông không phải giúp Vương gia, ông là muốn lợi dụng những chuyện này để trừ khử tôi, để giữ vững vị thế độc nhất vô nhị của ông ở trong triều. Sắp mất mạng đến nơi rồi mà cậu vẫn không hối cải, lại còn muốn đổ tội ngược lại, đúng là mất mạng không hối cải. Cẩm y vệ nghe lệnh, tôi nhân danh tể phụ ra lệnh cho các người. Triệu Cương, ông nghĩ chỉ dựa vào số cẩm y vệ ông mang đến có thể ngăn cản được tôi sao? Có lẽ cậu có thể ngăn cản được, nhưng 4 vị chiến vương của cậu e rằng không thể sống sót rời đi đâu nhỉ. Nếu bây giờ cậu quyên sinh tạ tội, vậy thì tội tạo phản của tứ đại chiến vương bản tể phụ sẽ coi như chưa từng thấy, để bọn họ bình an rời đi. Bằng không, bọn họ chỉ có thể mất mạng mà thôi. Triệu tể phụ, bản vương không phải bị dọa mà lớn lên đâu. Triệu Cương, ông ở trước mặt chúng tôi, ông bày ra cái vẻ quan tể phụ gì chứ? Tôi, tứ cảnh chiến vương, nguyện cùng thần hoàng đại nhân tiến thoái. Nếu ông dám động thủ, ông có tin rằng trước khi lão tử mất mạng cũng có thể lấy đầu ông trước không? Đại nhân, xin hạ lệnh. Cho dù là mất mạng, tôi cũng phải lấy mạng lão già Triệu Cương này trước. Vậy thì chúng ta cứ thử xem. Cẩm y vệ nghe lệnh, trừ khử gian định, trả lại cho đại hạ một bầu trời quang minh chính đại. Ông thật to gan. Dám tự tiện điều động Cẩm y vệ của phụ vương ra tay với thần hoàng đương triều, ông là muốn tạo phản sao? Lão thần tham kiến công chúa điện hạ. Tham kiến công chúa điện hạ. Triệu tể phụ ông quyền thế lớn đến mức nào cơ chứ? Bản công chúa không dám nhận cái đại lễ này của ông đâu. Kính bẩm công chúa điện hạ, thần đang tiêu diệt kẻ phản bội nghịch tặc của đại hạ,
Xin công chúa nhanh chóng rời đi, kẻo làm ô uế phượng nhãn của công chúa. Ông nói ai là nghịch tặc phản bội? Chính là hắn, Diệp Thần. Hỗn xược. Khi thần hoàng chinh chiến nơi biên ải, lúc kẻ địch 4 nước xâm phạm, ông ở đâu? Khi thần hoàng khiến cột mốc biên giới đại hạ tiến về phía tây 3.000 dặm, ông lại ở đâu? Nếu không có thần hoàng, Nam chinh bắc chiến, bảo vệ Sơn Hà, làm gì có lũ phế vật các người. Ở đây đèn xanh rượu đỏ, ca múa thái bình, các người còn dám ở đây lớn tiếng không biết xấu hổ. Bức tử thần hoàng, trong mắt các người còn có quốc chủ không? Còn có vương pháp không? Công chúa điện hạ, cơm có thể ăn bừa, nhưng lời này không thể nói bừa được. Hiện tại lão thần đang dựa vào vương pháp để xử lý loạn thần tặc tử đại nghịch bất đạo. Đại nghịch bất đạo? Tôi thấy kẻ đại nghịch bất đạo chính là ông. Diệp Thần là người được phụ vương tôi đích thân phong làm chí tôn thần hoàng, dưới một người trên vạn người. Trên đời này trừ phụ vương tôi ra, tôi xem ai dám lớn tiếng tuyên bố muốn trị tội anh đấy. Tất cả các người hãy nghe rõ đây. Tôi nhân danh công chúa đương triều ra lệnh cho các người lập tức rút lui, nếu không sẽ bị xử lý theo tội phản quốc. Tấu lên phụ vương tôi tịch thu gia sản, diệt môn. Hỗn xược, không có lệnh của bản tể phụ, không ai trong các người được phép rời đi. Tôi nói cho người biết, công chúa tuy là công chúa, nhưng không thể can dự vào chính sự. Nếu các người nghe theo lệnh của người, chính là vi phạm quân lệnh, hậu quả tự chịu. Triệu Cương, ông thật sự muốn tạo phản sao? Lão thần xin nói lại lần nữa, lão thần hiện đang tiêu diệt kẻ phản nghịch. Nếu công chúa muốn giáng tội, đợi sau này bẩm báo quốc chủ, lão thần xin gánh chịu. Ông, tấm lòng công chúa dốc sức bảo vệ, Diệp Thần xin ghi nhớ trong lòng. Chuyện này cứ giao cho ta xử lý. Cảnh tượng nguy hiểm gấp trăm lần thế này ta đều đã từng thấy qua, chỉ dựa vào lão già này vẫn chưa làm gì được ta. Không được, lỡ như bị thương ở mặt thì sao? Thế thì không còn đẹp trai nữa. Triệu Cương, ông nghe rõ đây. Phụ vương ta đã hạ lệnh ban hôn cho ta và Diệp Thần. Diệp Thần kể từ hôm nay chính là phò mã đương triều. Ông dám động vào anh ấy một chút xem. Công chúa, quốc chủ ban hôn cho chúng ta. Từ khi nào vậy? Anh đoán xem. Chuyện quốc chủ ban hôn lớn như vậy, tại sao lão thần lại không biết? Chẳng lẽ người vì muốn cứu tên tiểu tử thối này mà giả truyền thánh chỉ? Triệu Cương, ông hỗn xược. Từ khi nào phụ vương ta ban hôn cần phải xin phép ông rồi? Hay là nói nếu ông không đồng ý, việc phụ vương ta ban hôn sẽ không có hiệu lực? Lão thần không dám. Không dám thì cút ngay cùng với người của ông. Vì Diệp Thần là rể quý của người. Vậy lão thần xin lùi một bước mà nói. Lão thần có thể không lấy mạng Diệp Thần và bọn họ, nhưng hắn phải giao ra Đồ Long Thương. Sau đó thả vương gia chủ ra, tự trói tay chân lại, cùng tôi đi gặp quốc chủ. Còn việc quốc chủ xử lý thế nào thì phải xem ý chỉ của thánh thượng. Triệu Cương, cái đôi cáo của ông cuối cùng cũng lộ ra rồi. Muốn đoạt Đồ Long Thương của tôi sao? Ông còn chưa đủ tư cách đâu. Muốn cứu Vương Thiên Long, ông càng là si tâm vọng tưởng. Mạng của hắn, Diệp Thần ta nhất định phải lấy. Cậu thân là thần hoàng, lại lạm dụng chức quyền, diệt hai nhà Châu Ngô, lại còn ý thế lấy mạng tứ đại tông chủ. Nếu cậu lại diệt vương gia tôi, cho dù bên cạnh cậu có Bạch Lãm thay cậu ổn định giới thương nghiệp trong nước, nhưng những chuyện này một khi truyền ra ngoài cũng nhất định sẽ gây ra thiên hạ động loạn. Đến lúc đó cậu chính là tội nhân của toàn bộ đại hạ. Diệp Thần, cậu nghe thấy chưa? Cậu nghĩ cậu đang báo tư thù sao? Cậu nghĩ cậu đang vì quốc trừ hại sao? Tôi nói cho cậu biết, cậu phải hiểu rõ, cậu là thần hoàng của đại hạ. Nhất cử nhất động của cậu không phải đại diện cho chính cậu, mà là đại diện cho thể diện của toàn bộ triều đình. Cậu lạm dụng chức quyền, lạm sát vô tội, loạn ngã quốc bản. Những tội danh này cậu gánh vác nổi không? Đúng vậy. Diệp Thần, chỉ cần cậu thả tôi ra, cùng tể phụ đại nhân vào cung thỉnh tội, ân oán giữa cậu và tôi sẽ xóa bỏ hết. Hơn nữa tôi cũng sẽ giúp cậu bịt miệng thiên hạ. Món giao dịch này có lợi cho tất cả mọi người, kể cả cậu. Cậu đừng có không biết điều. Ông tưởng có Triệu Cương ở đây, tôi sẽ không lấy được mạng ông. Si tâm vọng tưởng.
Ông nói tôi lạm dụng chức quyền, gây ra thiên hạ động loạn sao? Vậy tôi sẽ từ bỏ quyền hành này, lấy thân phận Bạch Đinh để lấy mạng tên cẩu tặc này, báo thù mất cha của tôi. Kể từ hôm nay, Diệp Thần tôi từ chức thần hoàng, trở về thân phận áo vải. Cậu Xích Long tôi từ chức chiến vương. Trúc Long tôi từ chức chiến vương. Ứng Long tôi từ chức chiến vương. Cù Long tôi từ chức chiến vương. Triệu tể phụ, như vậy việc tôi báo tư thù có thể làm yên lòng thiên hạ. Các người cái gì mà các người? Diệp Thần cho dù đã từ chức thì vẫn là phò mã đương triều. Ông dám động vào anh ấy xem. Lão súc sinh, tôi đã nói rồi, hôm nay ai đến cũng không cứu được ông đâu. Nộp mạng đi. Tể phụ đại nhân, cứu tôi. Tể phụ đại nhân, cứu tôi với. Cậu Diệp Thần, cậu thật sự là to gan tài trời. Tể phụ đại nhân quá lời rồi. Xích Long, Ứng Long, thuộc hạ có mặt. Người của vương gia, phàm là những kẻ tham gia lấy mạng cha tôi lần này, xử. Thuộc hạ tuân lệnh. Mang thi thể của lão súc sinh này đi cho tôi, để tế điện vong linh của cha tôi. Thuộc hạ tuân lệnh. Cậu đã là một thường dân, coi thường quốc pháp, xem mạng người như cỏ rác, vẫn khó thoát khỏi tử tội. Vậy cũng chưa đến lượt ông đến phán xét tôi. Không tin thì ông cứ thử xem. Cậu Triệu tể phụ, ông có phải là đã già nên lẩm cẩm rồi không? Anh Diệp Thần là phò mã của tôi đó. Anh Diệp Thần, chúng ta đi thôi. Diệp Thần, nỗi nhục ngày hôm nay lão phu đã ghi nhớ rồi. Nếu không lấy mạng cậu, tôi thề không làm người. Thương đến. Đồ long thương của tôi đâu rồi? Làm sao bây giờ? Phải làm sao đây? Triệu Cương, Mạnh Anh, tôi sẽ phanh thây các người thành vạn mảnh. Quốc chủ sao vẫn chưa đến? Đúng rồi, Mạnh thống lĩnh, hãy cầm chân hắn. Triệu Cương, Diệp Thần, người thật to gan lớn mật, dám dẫn binh đánh vào Tiên Hiền Đường. Khải bẩm quốc chủ. Mạnh đại thống lĩnh và Triệu quốc chủ, ngài cuối cùng cũng đã đến rồi. Nếu ngài đến chậm một khắc nữa thì sẽ không gặp được chúng thần nữa rồi. Rốt cuộc là chuyện gì? Người hãy nói rõ cho trẫm nghe. Lão thần vâng lệnh mang roi chịu tội, mời hắn về triều phục chức. Nhưng hắn lại nói rằng đại hạ chúng ta căn bản không xứng để hắn đến phục vụ. Hơn nữa còn truy sát lão thần, để cho quốc chủ ngài thấy mặt. Lão thần liều mạng trốn thoát, hắn liền truy sát suốt đường đi. Lão thần bất đắc dĩ phải trốn vào Tiên Hiền Đường. Vốn tưởng rằng ở Tiên Hiền Đường hắn không dám động võ, ai ngờ hắn lại điên cuồng mất hết nhân tính. Không chỉ động võ mà còn lấy mạng cả Mạnh đại tướng quân đến cứu lão thần, lại còn lấy mạng nhiều cầm y vệ như vậy. Diệp Thần, uổng công trẫm đã dành cho ngươi một tấm lòng hậu ân, khoan dung cho tội diệt tam đại gia tộc, lấy mạng tứ đại tông chủ của ngươi, còn sai Triệu tể phụ đích thân mời ngươi về triều. Còn ngươi thì sao? Ngươi báo đáp trẫm như thế này sao? Quốc chủ, những lời lão già gian xảo này nói toàn bộ đều là vu khống. Là hai người bọn họ đã bắt Hồng Anh, dụ Thảo Dân vào bẫy. Thảo Dân chỉ vì lo lắng cho sự an nguy của Hồng Anh nên mới vô tình xông vào Tiên Hiền Đường. Diệp Thần, ngươi nói bậy bạ. Nếu đúng như lời ngươi nói, vậy thì tại sao ta lại đi mời quốc chủ đến cứu ta? Chẳng lẽ ta bảo ngài ấy đến để cho ngươi có cơ hội vu cáo ta sao?
Quốc chủ là do ngươi mời đến. Sao, cuối cùng ngươi cũng thừa nhận rồi hả? Đây là kế liên hoàn của hắn. Nếu thần mất mạng trước khi bệ hạ đến thì sẽ không có bằng chứng đối chất. Nhưng nếu bệ hạ đến muộn mà thần chưa mất mạng thì đó chỉ là lời biện bạch của hắn mà thôi. Thần chỉ là một võ tướng. Nếu bàn về âm mưu quỷ kế, tâm địa độc ác, 10 người như Thảo Dân cũng không bằng một lão già âm hiểm xảo trá này. Mong quốc chủ minh xét. Diệp Thần, người sắp mất mạng đến nơi rồi còn vu khống lão phu. Theo như ngươi nói, nếu ta thật sự bắt Hồng Anh đến để uy hiếp ngươi, vậy thì ta lấy mạng Hồng Anh để làm gì? Nếu giữ cô ta lại, chẳng phải sẽ khiến ngươi càng thêm kiêng dè sao? Đó là Hồng Anh không muốn ta chịu nhục nên đã quyên sinh. Chuyện đó thì có liên quan gì đến lão già nhà ngươi? Khởi bẩm quốc chủ, Hồng Anh bỏ mạng là vì giao chiến với Mạnh đại tướng quân. Người xem trên người Hồng Anh và vết thương chí mạng trên cổ cô ta, người sẽ biết cô ta bỏ mạng là do giao chiến với Mạnh đại tướng quân. Xin quốc chủ minh xét. Diệp Thần, ngươi còn không mau quỳ xuống trước tiên hiền để tạ tội bằng mạng sống. Quốc chủ, sao ngươi dám chống lại thánh chỉ? Hay là ngươi còn muốn diệt vua? Thảo Dân không dám. Không dám, còn không mau nộp mạng tạ tội. Lão già ngươi yên tâm, ta mất thì ngươi cũng không sống được đâu. Hỗn trướng, sắp mất mạng đến nơi rồi mà còn dám ăn nói ngông cuồng. Không ngờ Diệp Thần ta có thể chống đỡ thiên quân vạn mã, lại không thể chống nổi mũi tên độc trong triều đình này. Thôi cũng được. Quốc chủ, cẩn thận lão tặc Triệu Cương này. Vi thần đi đây. Anh Diệp Thần, anh Diệp Thần, nếu anh mất mạng, vậy em phải làm sao? Quân bảo thần tử, thần bất đắc tử. Cái đạo lý điên khùng gì vậy? Anh có làm gì sai đâu, dựa vào cái gì mà anh phải mất mạng chứ? Thiên Thiên, còn hỗn xược. Phụ vương, người không đáng sống là hắn, là Triệu Cương, tên cẩu tặc bán nước, ăn cây táo rào cây sung. Lão thần trung thành với quốc chủ, trời đất chứng giám. Lão thần đắc tội gì với công chúa điện hạ mà người lại vu khống và sỉ nhục lão thần như vậy? Lão già, đến mất mạng đến nơi rồi mà ngươi còn ở đó giả bộ đáng thương sao? Người đâu? Đây là chứng cứ người cấu kết với tam đại gia tộc, tứ đại tông chủ, lộng quyền loạn quốc, mưu đồ tư lợi. Còn đây là chứng cứ người cấu kết với Mạnh Anh hãm hại Hồng Anh, dẫn anh Diệp Thần vào Tiên Hiền Đường. Còn đây là cái cuối cùng, là chứng cứ người cấu kết với địch quốc, buôn bán quân hỏa và cơ mật quốc gia. Phụ vương, 3 phần chứng cứ. Không chỉ có lời khai của nhân chứng mà còn có cả đoạn phim và ghi âm làm chứng. Triệu Cương mới chính là tên bán nước không đáng sống. Quốc chủ minh giám. Quốc chủ muốn thêm tội danh thì sợ gì không có lý do. Đúng rồi, công chúa điện hạ là để cứu tên tặc tử này nên mới thông đồng với nhau để hãm hại lão thần đây mà. Quốc chủ, người phải xem xét rõ ràng. Hỗn xược, mở to mắt của ngươi ra mà nhìn cho kỹ. Trong những điều này, điều nào là vu khống ngươi? Uổng công trẫm tin tưởng ngươi như vậy. Giao toàn bộ đại sự quốc gia cho ngươi xử lý. Trẫm không ngờ rằng ngươi lại làm việc như thế này sao? Không, những điều này đều không phải sự thật, đây đều là giả dối. Quốc chủ, bọn họ mới chính là loạn thần tặc tử. Câm miệng, bằng chứng đã bày ra trước mắt rồi, ngươi còn dám mạnh miệng cãi lý? Trong lòng ngươi còn coi trẫm là quốc chủ nữa không? Quốc chủ, lão thần. Trong lòng lão phu, từ trước đến nay chưa từng có cái tên quốc chủ phế vật như ngươi. Triệu Cương, ngươi quá hỗn xược. Hôm nay lão phu hỗn xược đấy. Cái tên quốc chủ phế vật như ngươi, lão tử chưa từng để vào mắt. Ngươi chỉ là số mệnh tốt, sinh ra trong gia đình đế vương. Ngươi có tài cán gì chứ? Về võ, ngươi dựa vào Diệp Thần dẫn binh chắn giữ thiết kỵ của địch quốc cho ngươi. Về văn, ngươi dựa vào ta giúp ngươi lo liệu triều chính, mới có được cảnh đất nước thái bình như bây giờ. Một kẻ văn không thành, võ chẳng xong như ngươi, mọi chuyện đều chỉ dựa dẫm vào người khác. Xứng đáng được gọi là quốc chủ sao? Chi bằng để ta trở thành Tào Công của hiện tại, mượn danh thiên tử để hiệu lệnh chư hầu.
Đến đây, ra tay đi. Phụ vương. The film was translated and narrated by M. Lũ kiến hôi cũng xứng ra tay với trẫm sao? Người hỗn xược. Ngươi. Sao lợi hại như vậy? Em cũng không biết nữa. Cuối cùng cũng đợi được đến ngày khiến các người bất ngờ rồi. Những năm qua, trẫm chịu đựng đủ rồi. Phụ vương, người đã che giấu lâu như vậy, chỉ để khiến mọi người kinh ngạc một chút thôi sao? Không được sao? Cái sở thích quái đản này của người. Truyền lệnh phong Hồng Anh làm thượng tướng quân, phong trung nghĩa hầu. Theo lễ của bậc quốc sĩ, mai táng trọng hậu. Thần hoàng, như vậy ngươi đã hài lòng chưa? Thảo dân đa tạ quốc chủ. Thôi được rồi, ngươi hãy đi lo liệu hậu sự cho Hồng Anh trước. Xử lý xong rồi đến gặp trẫm. Vâng, quốc chủ. Hậu sự của Hồng Anh đã xử lý xong rồi. Đa tạ quốc chủ quan tâm, mọi việc đều đã xử lý ổn thỏa. Ta nghe Thiên Thiên nói, các người định ra nước ngoài thành lập Thiên Long Điện. Thảo dân đã lấy mạng nhiều người như vậy. Nếu ở lại đại hạ, e rằng quốc chủ sẽ không dễ dàng giải thích với thiên hạ. Hơn nữa, Thảo dân ở bên ngoài cũng có thể cùng mọi người tạo thành thế kỷ dốc, giúp đại hạ ngăn chặn những âm mưu công khai và mưu kế thâm độc. Trẫm không cần phải ngăn chặn. Còn về việc giải thích, trẫm tự nhiên sẽ có cách giải thích với thiên hạ. Như vậy, ngươi có bằng lòng trở lại triều đình không? Thần đã chán ghét rồi. Được, nếu ngươi tự nhận là Thảo dân, trẫm tuyệt đối sẽ không để ngươi đi. Nhưng nếu ngươi tự nhận là thần tử, chứng tỏ trong lòng ngươi vẫn còn có trẫm, thế là đủ rồi. Trẫm có thể thả ngươi đi, nhưng mà ngươi phải hứa với trẫm một chuyện. Quốc chủ, ngài cứ nói. Hãy đối xử tốt với Thiên Thiên. Quốc chủ, ngài cứ yên tâm. Dù cho thần có mất mạng, thần cũng sẽ không để Thiên Thiên chịu bất kỳ tổn thương nào. Hỗn xược. Người gọi trẫm là gì? Quốc chủ. Phụ vương. Được, lại đây. Cùng phụ vương chơi cờ. Anh Diệp Thần, đã 3 năm rồi, em vẫn chưa thể sinh cho anh một đứa con. Hay là anh cưới thêm một người vợ nữa để sinh con cho anh đi. Em đang đùa cái gì vậy? Luật pháp đâu có cho phép. Cái gì? Luật pháp không cho phép? Nếu cho phép thì anh cưới thật sao? Điều này cũng không phải là không thể. Anh hay thật đấy. Anh đùa thôi mà. Anh Diệp Thần, anh mau nhìn kìa. Dễ thương quá. Anh Diệp Thần, chắc chắn là ông trời thấy chúng ta không có con nên đặc biệt gửi tặng cho chúng ta. Đúng vậy, ý trời là thế. Hay là chúng ta nhận nó làm con nuôi đi. Nếu sau này gặp được cha mẹ ruột của nó thì cũng coi như là tích được một phần công đức. Cũng tốt. Vậy anh đặt tên cho nó đi. Biển rộng dâng thủy triều, mênh mông cùng trời đất. Hay là chúng ta gọi nó là Tề Thiên. Được.